Văn án, năm đó ta phát hiện ra Kế Muội và Thẩm Lệ đang nằm chung một chiếc giường. Ta, thân là hoàng hậu đã trao lại phượng ấn và tự nguyện đến ở lãnh cung. Nàng ta đắc ý ra mặt, hoàng hậu ư? Cũng chỉ đến thế mà thôi. Thế nên, 3 năm sau, nàng ta mang bụng bầu lớn, gõ cửa lãnh cung và lớn tiếng tuyên bố, chỉ cần ngươi giúp bổn cung trừ khử kẻ thế thân mới đến kia và giành lại trái tim của bệ hạ, bổn cung sẽ sắp xếp cho ngươi giả chết rời khỏi cung. Ta khẽ mỉm cười, vào chuyện, dù sao, ta đã đợi nàng ta 3 năm mới có thể đợi được nàng ta cán câu. Mục đích của ta tuyệt đối không phải là để giả chết rời cung. Nhìn thấy nụ cười của ta, Tống Minh Tuyết mất một lúc mới hoàn hồn, ngươi đồng ý rồi sao? Ta chỉ cười nhắc nhở nàng ta, ngươi đừng hối hận. Đương nhiên nàng ta không tin lắm, bởi lẽ ta và Thẩm Lệ đã là phu thê suốt 10 mấy năm, cặp đôi thời niên thiếu ấy đã cùng nhau trải qua sinh tử, mới có thể bước lên vị trí đế hậu này. Vào năm gian nan nhất, hắn bị lưu đày, ta vẫn kiên quyết đi theo. Trên đường đầy dẫy ám sát, đầy dẫy hiểm nguy. Khi đứng giữa làn danh sinh tử, hắn chỉ biết áy náy xoa lên mặt ta. Minh Nguyệt, đời này của ta không có gì phải hối tiếc, chỉ có lỗi với nàng. Nếu có kiếp sau, ta nhất định sẽ đối xử tốt với nàng gấp trăm ngàn lần. Hắn tự nhận mình nợ ta quá nhiều, từ việc ta gả cho một hoàng tử không được sủng ái, cho đến sự bầu bạn không rời, không oán không hối hận suốt chặng đường này. Thế nhưng ta chỉ khẽ lắc đầu, phu thê là một thể, nếu quân chết, ta cũng quyết không sống một mình. Từng câu từng chữ đều mạnh mẽ dứt khoát, khiến hắn im lặng nắm chặt tay ta. Nhưng chẳng có kiếp sau nào cả, bởi vì hắn đã vượt qua được. Sống sót sau đại nạn, hắn đột ngột quật khởi, không ai ngờ vị hoàng tử bị ghẻ lạnh mà ai cũng khinh thường ấy lại có thể thành công lên ngôi vị. Ngày đăng cơ, vô số thế gia vọng tộc muốn tiến cử nữ nhi mình. Tống Minh Nguyệt quả thật có công phò tá bệ hạ những năm qua, nhưng khi theo bệ hạ đi lưu đày sớm đã từng sảy thai một lần, làm tổn hại thân thể, về sau sẽ khó có thể mang thai nữa. Nếu đã như vậy, làm sao có thể xứng làm mẫu nghi thiên hạ? Cũng chính ngày hôm đó, Thẩm Lệ đã nổi cơn thịnh nộ. Phần lớn tấu chương trong ngự thư phòng đều bị hắn ném ra ngoài, hắn chỉ vào đám lão già kia mà mắng, cút, tất cả cút hết cho chấm. Đừng nói là ngôi vị hoàng hậu, ngay cả một phi một tần trong hậu cung cũng không liên quan gì đến nữ nhi của các ngươi. Hắn vừa lên ngôi, căn cơ chưa vững, thứ hắn cần gấp chính là sự ủng hộ của các thế gia. Nhưng sự ủng hộ đó đòi hỏi hắn phải hạ ta từ chính thê xuống làm thiếp. Các thế gia vẫn không chịu bỏ cuộc, chẳng lẽ bệ hạ thực sự muốn giữ một hoàng hậu không thể nối dõi tông đường để thiên hạ chê cười sao? Dù bệ hạ không để tâm, nhưng Tống gia Minh Nguyệt kia sẽ tự xử trí ra sao? Hắn câm lặng, không nói nên lời. Chuyện này tuy gây ồn ào nhưng cũng không quá lớn, bởi vì Thẩm Lệ đã đặc biệt sai cung nhân canh giữ tin tức, không cho phép truyền đến tai ta. Chỉ có Tống Minh Tuyết là đắc ý chạy vào cung để tuyên truyền với ta, lúc ban đầu cần chọn hoàng tử phi, ai cũng không muốn đi, chỉ có một mình ngươi tự mình chạy theo xin sao? Thật sự cho rằng ngươi đã cực đúng sao? Chịu khổ nhiều như vậy, cuối cùng chẳng phải cũng chỉ có thể làm một phi tần thôi à? Nàng ta là Kế Muội của ta, từ nhỏ đã lớn lên trong nhung lụa, kéo theo đó, lòng dạ cũng cao hơn trời. Nàng ta không chịu gả cho con cháu thế gia mà Kế mẫu đã tuyển chọn kỹ lưỡng, không chịu làm chính thất. Ngược lại, nàng ta đập vỡ bình hoa, tức giận dậm chân, tại sao Tống Minh Nguyệt có thể làm hoàng hậu, mà ta lại chỉ có thể làm một chủ mẫu hậu trạch nho nhỏ? Hiện tại thấy ta sắp công dã tràng, đương nhiên nàng ta phải chạy tới xem trò cười. Nhưng nàng ta không chỉ đến để thăm ta. Nghe thấy công nhân báo lại tin Thẩm Lệ đang ở ngoài cửa, mắt nàng ta sáng lên vì vui mừng, tỷ phu. Không khí lập tức thay đổi. Nàng ta xinh xắn hoạt bát, vì nhỏ hơn ta vài tuổi, Thẩm Lệ vẫn luôn xem nàng ta như một đứa trẻ. Nhưng đã vài năm trôi qua, hình như hắn vẫn chưa nhận ra, tiểu cô nương cười rạng rỡ gọi hắn là tỷ phu kia đã thực sự trưởng thành. Dáng người thiếu nữ mảnh mai thanh tú, đôi tay trắng ngần khoác lấy cánh tay hắn. Nàng ta nũng nịu, tỷ phu sao giờ mới tới ạ? Thẩm Lệ bất đắc dĩ, không lớn không nhỏ, Minh Nguyệt thực sự đã quá nuông chiều muội rồi. Nàng ta hừ một tiếng, rõ ràng là tỷ phu chưa bao giờ tính toán những nghi thức rườm rà đó với muội, khiến ta, người chính thất vừa thấy hắn đến là phải hành lễ, bị so sánh trở nên vô cùng xa lạ. Ta nhìn cảnh này, nét mặt vẫn bình thản, thậm chí còn ôn hòa dâng trà, thần thiếp vừa pha trà cho Minh Tuyết, là loại lá mới năm nay. Hắn cười sảng khoái, vậy chấm phải nếm thử một chút mới được. Có qua có lại, có thể nói là phu thê ân ái. Đến mức khi Tống Minh Tuyết rời đi, trong mắt đã thoáng qua vẻ không cam lòng. Nhưng cũng chính vào khoảnh khắc nàng ta rời đi, nụ cười trên khóe môi Thẩm Lệ tan biến, nhìn ta muốn nói lại thôi, Minh Nguyệt. Ta biết hắn muốn nói gì, chỉ cười nhạt, bệ hạ hà tất phải vì ta mà cắt đứt với các thế gia, nếu bệ hạ cần, Minh Nguyệt tự nguyện từ bỏ hậu vị, nghĩa bất dung từ. Nàng lại đang nói hưu nói vượn gì đó. Thẩm Lệ không hề cảm động, ngược lại còn hơi tức giận, cái tính cách yếu đuối của nàng, khi nào mới chịu sửa đây? Chuyện khác nhường nhịn cũng được, nhưng giờ có người muốn cướp phu quân của nàng cũng nhường nốt sao? Vẻ mặt hắn lúc đó như muốn ăn tươi nuốt sống người khác, ta đau đầu trấn an, thần thiếp không có ý đó. Hắn không nghe, nàng theo chấm bao nhiêu năm nay, ngôi vị hoàng hậu đó đương nhiên là của nàng, nhưng Minh Nguyệt, nàng luôn không tin chấm. Hôm nay chấm đến, điều nàng nghĩ là để nàng từ bỏ hậu vị sao? Ta im lặng nhìn hắn. Hắn tức giận bật cười, chấm nói cho nàng biết, chấm chưa từng nghĩ đến việc hạ nàng từ chính thất xuống làm thiếp, bất kể đám lão già kia nói gì, mọi chuyện vẫn như cũ. Còn về việc hôm nay chấm tìm nàng, chỉ là muốn thương nghị với nàng, đám lão già đó không phải nói nàng không có con sao? Vậy để Ninh Tần nuôi dưỡng đứa trẻ của nàng ta dưới gối nàng thì sao? Nàng ta cảm thấy có lỗi với nàng, đây cũng là chủ ý của nàng ta. Thẩm Lệ ôm ta, giận vì ta không biết phấn đấu cho riêng mình, nói, Minh Nguyệt, nàng đối với chấm luôn không hề tin tưởng như vậy. Ta đang nằm trong vòng tay hắn, nhìn ngọn nến đối diện đang chập chờn, trong đầu lại nghĩ đến Ninh Tần, Hứa Diễm Nhi. Nói ra thì nàng ta cũng là nghĩa muội của ta. Năm xưa trên đường lưu đày, ta và Thẩm Lệ đã cùng lúc cứu được nàng ta, thấy nàng ta cô đơn không nơi nương tựa liền nhận làm nghĩa muội và giữ lại bên mình. Sau này, Thẩm Lệ trúng kế của Tam hoàng tử, uống phải thuốc kích tình. Khi ta tìm thấy hắn, Hứa Diễm Nhi đã quỳ gối trước mặt ta, y phục sộc sạch và khóc không ngừng. Ai cũng nghĩ ta sẽ làm ầm ĩ lên, Thẩm Lệ càng cảm thấy vô cùng áy náy với ta. Nhưng ta chỉ đỡ nàng ta dậy, thở dài một hơi, phu quân nên cho nàng ấy một danh phận, nếu không, sau này nàng ấy làm sao có thể sống tiếp trong xã hội này đây? Lời vừa dứt, Thẩm Lệ sững sờ. Hứa Diễm Nhi mừng rỡ dập đầu. Thế là nàng ta trở thành thiếp của Thẩm Lệ nhưng lại sống ở viện xa xôi nhất, bị Thẩm Lệ nghiêm cấm xuất hiện trước mặt ta. Không ngờ những ngày này, nàng ta đã mang thai rồi. Nói đến đây, ta cũng từng có 2 đứa con cơ mà. Đúng vậy, không phải một mà là 2 đứa. Ai cũng nói, ta không thể mang thai nữa là vì di chứng để lại sau lần sảy thai do đường xá gập ghềnh khi đi lưu đày cùng Thẩm Lệ năm xưa. Ngay cả Thẩm Lệ tìm khắp thiên hạ danh y cũng vô dụng. Nhưng không ai biết, thực ra ta còn mang thai đứa con thứ 2 nữa. Chuyện đó xảy ra vào đêm Thẩm Lệ bị Tam hoàng tử hạ thuốc. Ta đoạt lấy thanh kiếm, lấy cái chết để ép buộc, mới có thể thoát ra. Lúc đó, chúng ta chỉ là một đôi phu thê nhỏ bé không ai thèm để mắt, chiếm thế yếu hoàn toàn trong cuộc chiến tranh đoạt ngôi vị này. Đương nhiên, ai cũng tránh né chúng ta như tránh tà. Trong đêm tối mịt mờ, mưa gió giăng mắc,
Ta không còn cách nào khác, đành phải đến gõ cửa từng nhà của các đại thần, từng nhà một quỳ lại, dập đầu chỉ cầu xin họ cứu Thẩm Lệ một lần. Nhưng không một ai chịu mở cửa. Ngay cả người phụ thân ruột đang làm lễ bộ thị lang cũng vậy. Kế mẫu đóng chặt cửa, cách một cánh cửa mà chỉ trích, mắng nhiếc không ngớt. Mắng cái gì ư? Mắng ta là sao chổi, là thứ nước bẩn hắt đi, mắng ta tự mình chịu khổ chưa đủ còn muốn liên lụy cả nhà cùng chết. Ta không nhớ rõ lắm, chỉ nhớ loáng thoáng tiếng cười nhạo của người kế muội. Tỷ mau cút đi đi, nhà chúng ta không thể vì tỷ mà bị hủy hoại được. Tương lai muội còn muốn làm hoàng hậu nữa cơ. Ta lặng lẽ đứng dậy, trán bị dập đầu chảy máu không ngừng, máu chảy ngang qua lông mày và ánh mắt ta, một màu đỏ rực. Ta cứ thế dẫn theo người nhà đi tìm kiếm khắp thành Kim Lăng. Nước mưa lạnh lẽo tạt vào mặt, tê dại, khó khăn, gần như tuyệt vọng. Chớ trêu thay, cũng chính lúc đó, một tiếng sét xé toạc bầu trời. Ánh sáng rạng đông hé lộ. Hứa Diễm Nhi y phục xộc xệch, loạn trọn quỳ xuống trước mặt ta, còn chưa kịp để ta phản ứng thì nàng ta đã khóc lóc thảm thiết. Minh Nguyệt tỷ, Thẩm ca ca, huynh ấy. Nàng ta bật khóc thành tiếng, trên làn da lộ ra mang theo những dấu vết mờ ám. Dường như không nói gì cả, nhưng lại như đã nói hết mọi chuyện. Ầm, sấm chớp giật liên hồi, chiếu sáng một nửa khuôn mặt ta. Đờ đẫn, thẫn thờ, không hề nhúc nhích cho đến khi nha hoàn phía sau kinh hãi kêu lên có máu. Trong sự hỗn loạn của mọi người, ta mới cúi đầu. Máu tươi nhuộm đỏ vạt váy rồi bị những hạt mưa xối rửa, thấm đẫm vào mặt đất dưới chân ta. Lặng lẽ không một tiếng động, giống như đứa con chưa kịp được phát hiện đã rời bỏ ta. Ta cứ thế ngồi chết lặng suốt một đêm. Đến ngày thứ hai, Thẩm Lệ trở về. Nha hoàn nói, hắn quỳ gối trước sân viện của ta, không dám bước vào. Nghe vậy, ta giơ tay lên nhìn những vết ẩm ướt chưa kịp rửa trôi trên nó. Hay nói đúng hơn, là máu thịt của con ta. Ta chỉ nói, cho hắn vào đi, ta không trách hắn nữa. Thẩm Lệ đương nhiên cảm thấy có lỗi, suốt chặng đường về lòng đầy bất an, lo lắng ta sẽ nổi giận. Hắn nhìn ta thận trọng, là ta sơ suất, ta không nên đi. Hôm đó Diễm Nhi ở trong phủ buồn bực, cứ đòi theo ta ra ngoài giải khuây. Ta lo lắng bỏ lại một mình nàng ấy sẽ không an toàn, nên đã dẫn theo. Không ngờ Tam Hoàng huynh lại giăng bẫy hại ta. Thế nhưng rõ ràng ta đã nói, Hứa Diễm Nhi không có việc gì làm nên giao cho nàng ta 100 viên để quản lý. Vậy mà nàng ta lại làm ầm lên, ta không chịu đâu. Minh Nguyệt tỷ chê ta rồi, ta muốn đi mách với Thẩm ca ca. Nàng ta lắc lư cánh tay Thẩm Lệ, hệt như Tống Minh Tuyết sau này. Chỉ khi nhìn thấy, mới biết khung cảnh đó giống nhau đến nhường nào. Ngay cả cách để lên ngôi vị cũng y hệt nhau. Trong yến tiệc trung thu, khi thiên tử say rượu và bị phát hiện, cũng là lúc ta, người đang giữ ngôi vị hoàng hậu, chính mắt trông thấy hắn nằm chung giường với muội muội ruột của mình. Ta không biết những người khác cảm thấy thế nào, nhưng ta đã liếc thấy Hứa Diễm Nhi ở một bên. Bụng dưới của nàng ta đã trở nên bằng phẳng, rốt cuộc đứa bé đó đã không giữ được. Ngay cả Thẩm Lệ cũng cảm thấy tiếc nuối, tiếc cho đống thuốc bổ mà ta đã tận tâm chăm sóc, ân cần thăm hỏi rồi gửi đến. Càng tiếc cho ý tốt của ta lại bị xem là lòng lang dạ thú. Chỉ vì sau khi bị sảy thai, Hứa Diễm Nhi đau khổ tột cùng, người vốn hiền lương trước đó bỗng trở nên điên dại. Khi gặp Thẩm Lệ, nàng ta lại có thể nói ra lời rằng đứa bé mất là do ta ra tay. Nàng ta nghĩ thần thiếp không biết ư? Nàng ta chính là ghen ghét, hận thấu xương chuyện bệ hạ vô tình lâm hạnh thần thiếp. Tự mình đã già yếu sắc tàn, không thể sinh con thì cũng không cho người khác sinh. Ninh Tần, lời nói của Hứa Diễm Nhi bị Thẩm Lệ lớn tiếng quát mắng cắt ngang. Hứa Diễm Nhi ngây người. Nàng Ninh Tần này không may mất con không nhận được sự thương xót, đau lòng của thiên tử mà ngược lại là sự lạnh lùng và cảnh cáo. Hoàng hậu luôn đại lượng, năm đó nếu không phải nhờ nàng ấy mở lời xin cho nàng một danh phận, nàng cũng không thể có được vị trí này. Nàng không biết ơn thì thôi, còn dám vô cớ vu oan giá họa cho hoàng hậu, chẳng lẽ nàng ỷ vào việc con nàng đã mất sẽ cho rằng chấm sẽ dung túng cho nàng mạo phạm vô lý sao? Hứa Diễm Nhi nghẹn lời, nhìn người từng nồng nàn mật ngọt với mình. Cứ như thể nàng ta mới lần đầu tiên quen biết hắn. Vô số cảm xúc cuộn trào trong mắt, cuối cùng từ từ tụ lại thành màn sương nước. Mỹ nhân lệ rơi như mưa, nước mắt lập tức tuôn ra như hạt châu, giọng điệu vốn cứng rắn lập tức chuyển hướng thành khóc lóc kể lể. Nhưng Thẩm ca ca, con của Diễm Nhi và chàng đã mất rồi, nó còn nhỏ như vậy. Đại phu nói, thai nhi đã thành hình từ lâu, là một bé trai. Nếu nó mất khi còn là một cục thịt thì thôi đi, nhưng đáng tiếc là thai nhi đã thành hình từ lâu. 4 tháng mong chờ và ấm áp, cứ thế hóa thành một vũng máu. Diễm Nhi biết rõ hoàng hậu nương nương không ai sánh bằng trong lòng chàng, nhưng con của thần thiếp cũng là con của chàng mà. Cả cung cấm này, ngoài hoàng hậu nương nương có thể ra tay, thì còn ai nữa? Tiếng Thẩm ca ca đó cuối cùng cũng khiến Thẩm Lệ nhớ lại những kỷ niệm cùng nhau hoạn nạn trước kia. Sắc mặt hắn dịu xuống đôi chút, nhưng vẫn kiên quyết nói, con của nàng không thể nào là do hoàng hậu làm đâu. Bệ hạ lại tin tưởng hoàng hậu nương nương đến vậy sao? Sao bệ hạ biết nàng ấy không phải là người ngoài mặt hiền lành mà bên trong hiểm? Hứa Diễm Nhi còn muốn phản bác nhưng chưa kịp nói hết câu tiếp theo của Thẩm Lệ đã khiến nàng ta câm như hến. 3 tháng trước, theo ý muốn của nàng, ta từng đề cập với hoàng hậu việc sẽ cho đứa bé trong bụng nàng quá kế dưới gối nàng ấy nuôi dưỡng. Hắn nhìn Hứa Diễm Nhi, lên tiếng, nhưng hoàng hậu đã từ chối. Thân hình Hứa Diễm Nhi cứng đờ. Ai cũng biết ta định sẵn là cả đời không con, nếu ta thực sự quan tâm đến Hứa Diễm Nhi. Ngay từ khi Thẩm Lệ đề nghị ta nuôi dưỡng, ta đã không thể nào từ chối. Bởi vì vừa có thể có một đứa trẻ bên cạnh, lại vừa có thể dùng đứa trẻ để kiềm chế Hứa Diễm Nhi, tính toán thế nào cũng đều là có lợi mà không có hại. Thế nhưng ta đã từ chối. Thẩm Lệ tưởng rằng Hứa Diễm Nhi im lặng không nói gì nữa là vì đã biết mình oan uổng cho ta. Hắn thở dài một hơi, cho nên nàng không được phép vu khống hoàng hậu. Nàng ấy từ trước đến nay đều đại lượng hiền lương, không giống như các nàng nhỏ nhen như vậy. Nhưng hắn không hề nhận ra, ánh mắt điên cuồng ngờ vực ban đầu của Hứa Diễm Nhi sau khi nghe lời này đã sớm được thay thế bằng sự kinh hoàng và sợ hãi. Nàng ta ngẩng đầu muốn nói điều gì đó, đúng lúc thấy ta mang theo thuốc bổ bước vào. Khuôn mặt ôn nhu hiền dịu ấy tràn đầy sự quan tâm và lo lắng, ánh mắt nhìn nàng ta dịu dàng như nước. Nàng ta đã im lặng hơn rất nhiều. Đặc biệt là không lâu sau đó, tận mắt chứng kiến Thẩm Lệ và Tống Minh Tuyết nằm trên cùng một chiếc giường. Hứa Diễm Nhi, người vừa mất con lại chưa được tầm bổ chu đáo, dung nhan tiểu tụy xanh xao hơn. Huống chi, người nữ tử kia cũng gọi ta là tỷ tỷ, cũng bất đắc dĩ, tình không tự chủ. Cũng được ta ôn tồn an ủi và xin cho một danh phận với Thẩm Lệ đang đầy vẻ ái náy, hoảng hốt. Sắc mặt của nàng ta trông khủng khiếp đến đáng sợ. Nhưng rõ ràng, khi nàng ta là người nằm trên giường của Thẩm Lệ, sau khi được ta ân chuẩn có danh phận, nàng ta đã vui mừng khôn xiết. Vậy tại sao giờ đây, khi người đó đổi thành người khác, nàng ta lại suýt chút nữa nghiến nát răng? Những lời xì xào bàn tán của các cung nhân xung quanh càng lọt vào tai nàng ta. Hoàng hậu nương nương quả là người tỷ tỷ đại lượng lương thiện nhất thiên hạ, ngay cả khi thấy muội muội mình và phu quân như vậy, vẫn còn nghĩ cho muội muội. Đúng vậy, chẳng phải lúc trước Ninh Tần nương nương cũng là nghĩa muội của hoàng hậu nương nương sao? Nàng ta bò lên giường của bệ hạ, hoàng hậu nương nương cũng đâu có tức giận. Thế thì đã là gì? Ngay cả chuyện mấy hôm trước Ninh Tần vô tình mất con rồi vu oan giá họa cho hoàng hậu nương nương vẫn nhận tình nàng ta mất con mà không những không giận, ngược lại còn giải thích giúp nàng ta trước mặt bệ hạ nữa đấy. Cả cung đều hết lời khen ngợi ta.
Cũng chính vì sự khoan dung chu đáo này không chỉ dành cho các phi tần của Thẩm Lệ, mà còn dành cho tất cả những người trong tiền triều và hậu cung có lời lẽ không hay về ta. Điều này đã giúp ta, vị hoàng hậu đến nay vẫn vô tử, dần dần ngồi vững ngôi hậu. Nhưng rõ ràng, Tống Minh Tuyết, người sau đó đã tiếp quản phượng ấn của ta, không hề kế thừa sự khoan dung này. Khi cùng ta bước ra khỏi lãnh cung, nhắc đến chuyện hậu cung và tiền triều, sắc mặt nàng ta trở nên vặn vẹo, đám hồ ly tinh đó chỉ biết dùng thủ đoạn đê tiện để quyến rũ bệ hạ. Cùng với đám lão già kia nữa, nói gì mà bổn cung lòng dạ hẹp hòi, không đủ hiền lương đại lượng. Chẳng lẽ bị bọn chúng xúi giục bệ hạ muốn đoạt phượng ấn của ta, ta còn phải mặt mày tươi cười đón tiếp sao? Đừng tưởng bổn cung không biết, bọn chúng không phải là muốn nữ nhi mình ngồi vào vị trí này sao? Cũng không tự lượng sức mình, đồ của bổn cung, bọn chúng cũng xứng để giành ư? Nàng ta tức giận không thôi. Nhưng nếu chỉ có vậy thì thôi đi, ngược lại trong mắt Tống Minh Tuyết chợt lóe lên vẻ oán độc, nàng ta nghiến răng nghiến lợi. Đáng ghét hơn cả là, ngay cả bệ hạ cũng đã dao động rồi. Dao động ư? Ta chợt nhớ lại lần đó, khi Thẩm Lệ đến cầu xin ta tha thứ, hắn đã nói với ta, Minh Nguyệt, ta thực sự không cố ý, nàng đánh ta mắng ta đều được nhưng tuyệt đối đừng nói câu nói đó. Trong mắt hắn đầy sự hoảng sợ, ta biết hắn đang ám chỉ câu nói nào. Khi tình yêu còn nồng đậm, hắn thậm chí còn từng hỏi ta có sợ hắn là kẻ vong ân bội nghĩa không. Câu trả lời lúc đó của ta đã khiến hắn lo lắng bất an. Thế nên, khi ta nói rằng ta không trách hắn đã vui mừng khôn xiết. Ôm ta như thể ôm một báu vật đã mất đi nay tìm lại được. Hắn sực nhớ ra điều gì đó, phải rồi, ta nghe thuộc hạ nói nàng đã chảy máu. Có phải bị thương rồi không? Ta yên lặng nhìn nụ cười đang nở rộ trên môi hắn, sờ lên bụng dưới đã phẳng lì, chỉ nói là kỳ kinh nguyệt đến sớm mà thôi. Cũng chẳng khác kinh nguyệt là bao. Dù sao, thiên thần nhỏ đó mới được 2 tháng, vẫn chỉ là một cục thịt nhỏ bé mà thôi. Thời gian trôi qua, lần thứ 2, sau khi Thẩm Lệ tỉnh rượu lại đến cầu xin ta tha thứ, vẫn là những lời lẽ đó, vẫn là bất đắc dĩ, ý loạn tình mê. Nhưng lần này ta lại nói, bệ hạ còn nhớ những lời thiếp đã nói năm xưa không? Năm đó hắn hỏi ta, nếu hắn là một kẻ bạc tình thì ta nên làm gì? Lúc đó ta không hề giận, mà nghiêm túc đáp, vậy thì thần thiếp và chàng sẽ sống chết không còn gặp lại nhau nữa. Thẩm Lệ nhớ ra rồi, trong khoảnh khắc mặt trắng bệch như giấy. Hắn nhìn thấy phượng ấn và phượng bào đã được ta đặt sẵn trên bàn. Năm đó, ngươi tự biết thân phận, chủ động giao ra phượng ấn, tự xin đến lãnh cung. Giờ nghĩ lại, quả là một thủ đoạn cao tay. Kể từ đó về sau, bệ hạ ngày ngày nhung nhớ ngươi không thôi, mỗi lần nhìn thấy bổn cung đều vô thức gọi tên ngươi. Tống Minh Tuyết nghiến răng nghiến lợi, như thế cũng đành chịu, ta hoàn toàn có thể dựa vào khuôn mặt tương tự ngươi này để giữ chân bệ hạ, nhưng còn Ninh Phi kia, ta đúng là một hồ ly tinh, lại tìm một cô nương giống ngươi đến 7 phần nuôi trong cung, khiến bệ hạ đêm đêm lưu lại đó, thậm chí còn không biết xấu hổ mà hai nữ cùng hầu một phu. Chẳng phải giờ đây lại mang thai rồi sao? Nàng ta đầy lòng căm hận. Nếu không phải như vậy, nàng ta đã không đến tìm ta. Ai bảo ngày nàng ta được phong vị, nàng ta đã vui mừng khôn xiết, trực tiếp nói với thân mẫu mình, Tống Minh Nguyệt không biết hưởng phúc, không làm hoàng hậu thì để con làm. Kế mẫu của ta suýt chút nữa tức chết, chỉ vào nàng ta run rẩy chỉ mắng nàng ta là đồ ngu xuẩn. Nhưng Tống Minh Tuyết đinh ninh rằng kế mẫu đang định bợ ta, thậm chí là thiên vị nữ nhi người khác. Nàng ta bĩu môi khinh miệt, các người coi thường con, cùng lắm thì cắt đứt quan hệ, đến lúc con làm hoàng hậu, các người đừng có mà níu kéo lên cầu xin con. Nàng ta luôn ghi hận chuyện năm xưa khi chọn hoàng tử phi, mình bị thân mẫu nhốt ở nhà, còn ta lại được kế mẫu cười tươi tắn đưa lên kiệu. Làm gì có người mẫu thân nào lại không hướng về nữ nhi mình như vậy? Nàng ta đảo mắt khinh thường, y hệt như khi nghe ta giao ra phượng ấn, tự xin đến lãnh cung, còn chỉ định nàng ta quản lý lúc đó, hoàng hậu gì chứ, cũng chỉ đến thế mà thôi. Giờ nàng ta đắc tội với gia đình mẹ đẻ, lại bị cướp mất sự sủng ái của hoàng đế. Ngoài tìm ta ra, còn có thể tìm ai được nữa? Ngươi không phải đã hoàn toàn nguội lạnh với bệ hạ rồi sao? Ta hứa với ngươi, chỉ cần ngươi giúp ta trừ khử Hứa Diễm Nhi đó, để ta giành lại sự sủng ái của hoàng thượng, ta sẽ sắp xếp cho ngươi giả chết thoát thân. Nàng ta thao thao bất tuyệt về kế sách của mình. Ta có thể tưởng tượng nàng ta hài lòng đến mức nào về cách một mũi tên trúng 2 đích của bản thân, vừa loại bỏ được 2 đối thủ mạnh lại vừa khiến ta, mối lo lớn nhất trong lòng nàng ta biến mất hoàn toàn. Thật đúng là muội muội tốt của ta, không hổ danh là người ta đã chọn ngay từ đầu. Dù đã ở trong cung lâu như vậy, nàng ta vẫn ngây thơ đến thế, ngu ngốc đến thế, tin vào những lời vô nghĩa như hoàn toàn nguội lạnh hay mãi mãi không gặp lại đó. Ai mà biết được, kể từ khoảnh khắc nhìn thấy nàng ta bò lên giường Thẩm Lệ, ta đã ở lãnh cung suốt mấy năm, không quản ngày đêm chỉ đợi nàng ta đến. Vì vậy, ta khẽ nhếch môi, nhẹ nhàng nói, ngươi là muội muội ta đương nhiên sẽ giúp ngươi. Nói được làm được. Vừa hay Tống Minh Tuyết đang lo không có lý do để gặp Thẩm Lệ, ngay lúc này chính là cơ hội tốt. Bước đi của nàng ta cũng trở nên kiêu ngạo hơn nhiều, tránh ra, bổn cung muốn gặp bệ hạ. Bệ hạ, chàng xem, thần thiếp dẫn ai đến đây này? Nàng ta hăm hở xông vào cung điện của Hứa Diễm Nhi, thề phải rửa hận lần này. Cung nhân ngăn cản thế nào cũng không được, nhưng dường như Thẩm Lệ cũng đã chờ nàng ta từ lâu. Sắc mặt hắn rất khó coi, chậm chưa đi tìm nàng hỏi tội, nàng còn có mặt mũi đến đây sao? Tống Minh Tuyết sững sờ, không hiểu vì sao. Nàng ta thấy Hứa Diễm Nhi mặt mày tái nhợt, nằm trên giường, ra vẻ thấu hiểu, bệ hạ đừng trách Nguyên Phi nương nương cũng không cố ý, nàng ấy cũng đang mang thai, sao có thể nhẫn tâm làm hại một đứa trẻ được? Ninh Phi tỷ tỷ quả thật quá nhân từ rồi, thuộc hạ của nàng ta đã khai nhận hết, vậy mà nàng vẫn còn nói đỡ cho nàng ta như vậy. Người cung trang bên cạnh Hứa Diễm Nhi bực tức mở lời, nhưng mặt qua, đó rõ ràng là một khuôn mặt giống ta đến 7 phần. Quả nhiên, vừa nghe nàng ta nói Thẩm Lệ đã cau mày không vui, chỉ nhu nói rất đúng, tăng vật nhân chứng đều có đủ, còn dám kiêu ngạo đến thế. Tống Minh Tuyết, từ khi nào nàng lại trở nên đáng ghét như vậy? Nếu không phải năm xưa Minh Nguyệt cầu xin trước mặt trẫm, muốn nàng tiếp quản phượng ấn, nàng nghĩ nàng có được ngày hôm nay sao? Nàng đã không an phận thủ thường thì thôi đi, lại còn dám ra tay với hoàng tử, Nguyên Phi, nàng quá mức ngang ngược. Cái gì mà ra tay với đứa trẻ? Tống Minh Tuyết bất ngờ không kịp trở tay, cung nữ thân cận bên cạnh nàng ta đã đột ngột quỳ xuống, nương nương, nô tỳ còn có mẹ già và đệ đệ ở nhà. Chuyện nương nương oán hận Nguyên Phi nương nương cùng lúc mang thai với người, sợ sinh ra cũng là hoàng tử nên đã âm thầm mưu hại, nô tỳ thực sự không thể giúp người nữa. Tội khi quân là phải chu di cửu tộc. Xuân Lộ, ngươi. Tống Minh Tuyết câm nín, không nói nên lời. Nàng ta tức giận nhìn về phía Hứa Diễm Nhi đang nằm trên giường, là ngươi đúng không? Đồ tiện nhân nhà ngươi gài bẫy bổn cung. Nàng ta chỉ vào Hứa Diễm Nhi, tính cách được nuông chiều từ nhỏ khiến nàng ta luôn vạ miệng, bổn cung phải xé rách miệng ngươi, để ngươi không còn vu khống bổn cung được nữa. Còn cả ngươi nữa. Nàng ta chỉ vào người nữ nhân giống ta 7 phần kia, hai tiện nhân các ngươi. Nàng ta làm gì có thời gian đi tính kế đứa con của Hứa Diễm Nhi, rõ ràng nàng ta đã đi lãnh cung đón ta rồi. Nhưng Thẩm Lệ không tin, bởi vì Hứa Diễm Nhi đã co ro trong vòng tay Thẩm Lệ như một con thỏ bị kinh hãi, ngấn lệ, Nguyên Phi nương nương muốn đối xử với thần thiếp thế nào, thần thiếp cũng xin cam chịu. Nhưng bệ hạ, chúng ta suýt chút nữa lại mất thêm một đứa con nữa rồi. Thần thiếp. Nàng ta khóc nấc không thành tiếng.
Nỗi đau mất con trước đây vẫn còn ám ảnh cả ả và Thẩm Lệ, giờ đây khó khăn lắm mới mang thai lần nữa, lại suýt chút nữa công cốc. Thẩm Lệ nheo mắt lại. Bên cạnh, cô nương được Thẩm Lệ gọi là Chỉ Nhu có khuôn mặt giống ta nhưng tính khí lại giống Tống Minh Tuyết hơn, nhân cơ hội đổ thêm dầu vào lửa, dậm chân, bệ hạ, người xem nàng ta kìa. Người có mặt ở đây nàng ta đã như vậy, nếu người không có mặt, nàng ta cầm giữ phượng ấn, Minh Nguyệt tỷ tỷ sẽ phải chịu bao nhiêu ấm ức nữa đây. Điều này khiến ánh mắt Thẩm Lệ nhìn Tống Minh Tuyết hoàn toàn lạnh băng, nhân chứng vật chứng đều đầy đủ, còn ngoan cố không chịu hối cải. Người đâu, giải xuống, thu hồi phượng ấn, cấm túc trước. Không, bệ hạ, thần thiếp bị oan. Tống Minh Tuyết, người vốn được chiều chuộng từ nhỏ, làm sao là đối thủ của hai người kia? Nàng ta không thể tin được, là hai ả tiện nhân này hãm hại thần thiếp. Cuối cùng nàng ta cũng nhớ ra mình đến đây để làm gì. Mắt nàng ta sáng lên, nắm lấy cọng rơm cứu mạng mà mở lời, thần thiếp có mang theo một người, có người có thể chứng minh cho thần thiếp. Ai? Thẩm Lệ mất kiên nhẫn. Chỉ Nhu cô nương kia cũng cười trên nỗi đau của người khác, Nguyên phi nương nương làm sai thì nhận lỗi đi, cớ gì lại kéo người khác vào khiến bệ hạ khó xử. Tống thượng thư cũng đã lớn tuổi rồi. Nàng ta tưởng Tống Minh Tuyết tìm đến phụ thân mình, người đã làm đến lễ bộ thượng thư. So với Hứa Diễm Nhi, Tống Minh Tuyết hẳn là ghét nàng ta hơn. Vì thế, nghe thấy lời chế giễu của nàng ta, Tống Minh Tuyết càng thêm tự tin liếc nhìn người kia một cái, cười lạnh, rồi chỉ ra phía sau, là nàng ấy. Bệ hạ, người xem thần thiếp đã mang ai đến đây? Ba người ngẩng đầu nhìn, họ thấy ta thân mặc áo vải, dung nhan vẫn như xưa, cười nhạt nhìn họ. Tống Minh Nguyệt. Hứa Diễm Nhi đang tựa vào lòng Thẩm Lệ thậm chí quên cả việc giả vờ yếu đuối, chỉ có người nữ nhân kia là không hiểu gì, hư lạnh một tiếng, chỉ là một người nữ nhân thôi sao? Ai có thể quan trọng hơn đứa bé trong bụng nương nương chứ? Tai các ngươi đều điếc cả rồi sao? Mau nghe lệnh bệ hạ, kéo nàng ta xuống đi. Sau đó, nàng ta chỉ vào ta, ngay cả cái người nữ nhân hoang dại không biết từ đâu tới này cũng kéo xuống. Cung cấm sâu như biển, việc có thêm người mới cũng chẳng có gì lạ, nhưng những người già dặn sống sót được, nhãn lực không thể nào kém. Đương nhiên, nàng ta không hề nhận ra rằng khi mình vừa dứt lời, những cung nhân có thâm niên trong điện đều lộ vẻ kinh hãi tột độ. Ngay cả Hứa Diễm Nhi, người tưởng như đã giành chiến thắng cũng điên cuồng nháy mắt với nàng ta, hận không thể trực tiếp lên tiếng bắt nàng ta câm miệng. Còn ta chỉ nhìn Thẩm Lệ, khẽ nghiêng đầu và mỉm cười. Tử Tán. Tử Tán là tên tự của hắn, cũng là cái tên mà khi còn trẻ, tình cảm phu thê nồng thắm, ta thường khẽ gọi Minh Nguyệt. Mắt Thẩm Lệ đỏ hoe. Ta thân mặc y phục màu trắng, ánh mắt chứa đựng nụ cười, hệt như lần đầu gặp gỡ. Hắn khoác long bào đội kim quan, mắt ngấn lệ, loạng choạng bước đến. Minh Nguyệt, thực sự là nàng sao? Hắn đưa tay ra, muốn chạm vào mặt ta. Cảnh tượng này nếu nói ra e rằng không ai dám tin, bởi vì không ai ngờ rằng vị cửu ngũ chí tôn của thiên hạ ngày nay lại có thể cẩn thận đến thế, tay run rẩy dữ dội, cứ như thể vật thể trước mắt là thủy tinh dễ vỡ. Nàng đã trở về rồi, giọng hắn cũng run rẩy. Ta nhẹ nhàng vuốt qua thái dương hắn, ôn tồn nói, chàng đã già đi rồi. Trong tay ta đã chạm phải một phần tóc bạc. Cũng phải thôi, những năm tháng ở vùng đất lạnh lẽo khắc nghiệt bị lưu đày nghìn dặm, việc sống sót luôn phải đánh đổi bằng tuổi thọ. Giờ đây lại 3 năm không gặp, quả thật thời gian không dung thứ cho người. Nhưng lời này làm sao có thể nói ra trước mặt mọi người chứ? Lớn mật, ngươi là dân đen từ đâu đến, dám nói chuyện với bệ hạ như vậy? Nguyên phi, đây là nhân chứng của ngươi sao? Ai mà biết được có phải ngươi tìm từ đâu ra một tiện tỳ xu nịnh không? Người nữ nhân kia, hay nên gọi là Bạch Chỉ Nhu. Nghe lời ta nói, nàng ta như bắt được thóc, ngạo nghễ nhìn về phía Tống Minh Tuyết. Ai mà không biết thiên tử vì những năm tháng khổ cực thời trẻ, kỵ nhất là người khác nhắc đến tuổi thọ của hắn. Giờ đây ta vừa xuất hiện đã phạm vào đại kỵ. Bạch Chỉ Nhu làm sao có thể bỏ qua cơ hội liên lụy Tống Minh Tuyết này? Nhưng lần này, Tống Minh Tuyết bình tĩnh lạ thường. Ngược lại, nàng ta nhìn Bạch Chỉ Nhu với vẻ châm biếm lạnh lùng như đang nhìn một chú hề. Bạch Chỉ Nhu không biết lai lịch của ta, nhưng những người cũ có mặt ở đây đều rõ ràng hơn ai hết. Ân sủng của nàng ta từ đâu mà có? Tống Minh Tuyết làm sao có thể đường hoàng trở thành nguyên phi cai quản lục cung? Và ngay cả việc Hứa Diễm Nhi làm sao có thể khóc lóc kể lể với Thẩm Lệ về đứa con đã mất? Đủ rồi, ngươi câm miệng ngay cho ta. Hứa Diễm Nhi không nhịn được nữa, lớn tiếng quát mắng. Nương nương, Bạch Chỉ Nhu không hiểu chuyện gì. Tống Minh Tuyết sắp vui đến phát điên, giọng nói cao vút, nhìn xem, bệ hạ, Bạch mỹ nhân đối xử với tỷ tỷ như thế đó. Tỷ tỷ là do thần thiếp đã phải khó khăn lắm mới thuyết phục được rời khỏi lãnh cung đấy hạ. Nếu bị nàng ta nói vài câu mà giận dỗi quay về, thần thiếp không thể khuyên được lần thứ hai đâu. Thời gian dường như quay trở lại lúc nàng ta vẫn còn là tiểu thê muội bên cạnh Thẩm Lệ. Nàng ta cáo trạng đầy nhiệt tình, mượn oai hùng mà hống hách và mỗi lần đều vô cùng hiệu nghiệm. Kể cả lần này, ta còn chưa kịp nhìn qua, Thẩm Lệ đã chắn ngang tầm mắt ta. Giọng hắn lạnh lùng, không chút do dự, Bạch mỹ nhân hành vi vô lễ, xúc phạm hoàng hậu, không phân biệt tôn ti, là đại bất kính, cấm túc tại điện, không có chiếu chỉ không được ra. Chẳng phải đó là không có thời hạn sao? Hoàng hậu, nàng ta chính là hoàng hậu sao? Bạch Chỉ Nhu bừng tỉnh, đó chẳng phải là người mà Hứa Diễm Nhi cố ý bắt nàng ta bắt trước sao? Nàng ta theo bản năng tìm kiếm sự che chở từ Hứa Diễm Nhi, hy vọng sẽ nói vài lời tốt đẹp. Nhưng nàng ta phát hiện ra Phi Tần nương nương mà nàng ta tưởng là vô địch trong cung, giờ đây lại mặt mày u ám, lặng thinh không nói. Bệ hạ, bệ hạ. Nàng ta hoảng loạn mở lời, nhưng Tống Minh Tuyết cũng không quá ngu ngốc, làm sao có thể để nàng ta có cơ hội đó? Bắt chước dáng vẻ của nàng ta lúc trước, hư mũi kiêu căng, đứng ngây ra đó làm gì, còn không mau kéo nàng ta xuống. Lần này, không một ai chần chừ. Vì mỹ nhân mới giây trước còn được sủng ái tột cùng, không ai dám đắc tội, giây sau đã mọi người xa lánh, trở thành tỏ nhân. Cung nhân giúp nàng ta đóng cửa thở dài, Bạch mỹ nhân đừng trách chúng ta. Bạch Chỉ Nhu mất mặt, không cam lòng, các ngươi cứ chờ đấy, bệ hạ sủng ta như vậy, đợi ngày ấy nguôi giận, ta nhất định sẽ cho các ngươi biết tay. Nhưng trên mặt cung nhân không hề có vẻ sợ hãi mà nàng ta muốn thấy, thay vào đó là sự thương hại. Bạch mỹ nhân đúng là được sủng ái, nhưng đó là hoàng hậu nương nương. Hoàng hậu nương nương thì sao chứ? Nàng ta chẳng phải đã vào lãnh cung rồi sao? Bạch Chỉ Nhu ưỡn ngực, dù trước kia có chút tình nghĩa với bệ hạ nhưng ta giống nàng ta 7 phần, nàng ta đã già rồi, còn ta thì đang độ xuân sắc. Cung nhân lắc đầu, hoàng hậu nương nương vào lãnh cung 3 năm, bệ hạ cũng dạo bước bên ngoài lãnh cung suốt 3 năm. Nếu không phải vì quá nhớ nhung, cũng sẽ không yêu người yêu cả cái bóng, mà cực kỳ sủng ái Bạch mỹ nhân. Nhưng Bạch mỹ nhân thử đoán xem, hoàng hậu nương nương đi lãnh cung là vì điều gì? Bạch Chỉ Nhu hiển nhiên đáp, chẳng lẽ không phải vì già yếu sắc tàn, ghen tuông không dung nạp người khác nên chọc giận bệ hạ sao? Nàng ta không nói thì thôi, vừa nói xong sắc mặt cung nhân càng thêm thương xót, là vì bệ hạ và nguyên phi nương nương thất thố sau cơn say khiến hoàng hậu nương nương đau lòng. Những năm qua, bệ hạ không ngừng hối hận. Giờ đây hoàng hậu nương nương đã trở về, Bạch mỹ nhân nghĩ, bệ hạ sẽ tiếp tục thất thố, hay là sẽ nhân lúc hoàng hậu nương nương còn chưa phát hiện, bóng tối của cánh cửa đóng lại trùm lên khuôn mặt dần tái nhợt của Bạch Chỉ Nhu. Giọng cung nhân kéo dài, lạnh thấu xương, sẽ âm thầm trừ khử Bạch mỹ nhân đi. Minh Nguyệt, nàng thực sự đã trở về, nàng không còn giận chấm nữa sao? Trong Phượng Loan cung, Thẩm Lệ nắm chặt tay ta không rời, cứ như sợ ta sẽ tan biến mất.
Theo lẽ thường, trước cảnh này, ta khó tránh khỏi việc phải bộc bạch tâm can, rơi lệ thảm thiết với hắn. Tống Minh Tuyết dù vui mừng vì đã dùng ta trừ khử được Bạch Chỉ Nhu, kẻ thế thân kia, nhưng khi chứng kiến cảnh này, sắc mặt nàng ta cũng không được tốt, cuối cùng biết điều vội vàng hành lễ rồi lui xuống. Còn về Hứa Diễm Nhi, nàng ta cũng không quên vai diễn thai vị bất ổn của mình, kìm nén ý muốn đi theo ta và Thẩm Lễ lúc chúng ta trở về cung. Nàng ta hành lễ đầy không cam lòng, thân thể muội muội nặng nề, không thể nghênh đón tỷ tỷ chu đáo, mong tỷ tỷ đừng trách. Nói là vậy, nhưng cái dáng vẻ ôm bụng lại giống như đang thị uy hơn. Đúng rồi, ta quả thật đã trở về nhưng ta vĩnh viễn không thể sinh nở. Còn nàng ta sẽ sinh hạ hoàng tử. Một bàn tay vững vàng chặn không cho hành lễ tiếp, giọng điệu đầy quan tâm, đã có thai thì nên lấy thân thể làm trọng, hà tất phải câu nệ Lễ Nhi. Nàng ta ngỡ ngàng ngẩng đầu. Người trước mặt vẫn như năm xưa, ánh mắt nhìn dịu dàng như nước, tựa như làn gió xuân, giống như ta nghe những lời hiện tại của Thẩm Lễ vậy. Ta mỉm cười lắc đầu, năm đó là ta tự xin vào lãnh cung, không phải là giận bệ hạ. Thật sao? Thẩm Lễ kinh ngạc mừng rỡ. Đương nhiên là thật, khắp thiên hạ, chẳng lẽ không phải là đất của vua? Đã như vậy, bệ hạ là thiên hạ cộng chủ có thể sủng hạnh Minh Tuyết, là ân trạch, thần thiếp sao có thể tức giận? Vậy nàng vì sao? Vì sao vẫn phải đi lãnh cung? Ta hiểu thắc mắc trong lời hắn, tự giễu rủ mắt xuống, thần thiếp chỉ cảm thấy việc này xảy ra là do thần thiếp đã chần chừ không tiến hành tuyển tú, đây là thất trách của thần thiếp với tư cách là hoàng hậu. Đã là thất trách, đương nhiên phải chịu phạt. Lời đã nói đến đây, chuyện xấu giữa thiên tử và thê muội năm xưa, cuối cùng cũng được luận tội bằng việc hoàng hậu ghen tuông chậm trễ tuyển tú. Những lão già ngoan cố trong tiền triều thấy kết quả này, dù có muốn nói gì về Thẩm Lễ cũng khó lòng phát tác. Sự thật đã làm phiền hắn bấy lâu nay cứ thế được hé mở nhưng lại khiến Thẩm Lễ giờ khóc giờ cười. Minh Nguyệt, ta phải nói gì với nàng đây? Hắn hiểu được dụng ý của ta, ôm chặt lấy ta, giọng nói tha thiết và đầy xót xa. Đến bao giờ nàng mới có thể ích kỷ một chút, nghĩ cho bản thân mình một chút? Tại sao lại phải đặt trẫm lên trên hết mọi nơi như vậy? Năm đó vốn chỉ là thất thố sau cơn say, cứ để đám lão già đó nói vài ngày là xong, cớ gì nàng phải đi chịu khổ? Ta kiên định, lúc đó bệ hạ vừa mới lên ngôi, nếu để những người kia tìm được lỗi sai, khó mà không làm tổn hại đến long uy của bệ hạ. Minh Nguyệt là thê tử của bệ hạ, làm sao có thể để phu quân gặp khó khăn? Vì thế, Minh Nguyệt không hối hận. Hơn nữa 3 năm nay, thần thiếp nghe nói trong cung có thêm nhiều tỷ muội, sinh hạ không ít hoàng tử công chúa, ngay cả Minh Tuyết và Diễm Nhi cũng đã có thai, đây là chuyện tốt. Nàng thật sự nghĩ như vậy sao? Thẩm Lễ đáng lẽ phải vui mừng nhưng lại có chút không được tự nhiên. Có lẽ chính hắn cũng không biết vì sao mình lại không tự nhiên, chỉ có thể nhìn kỹ biểu cảm của ta rồi hỏi. Ta không hiểu vì sao hắn lại hỏi vậy, thản nhiên đối diện ánh mắt hắn, đương nhiên, con cái bệ hạ hưng thịnh là chuyện đại hỷ. Trên mặt ta không hề có chút ghen tị hay buồn bã. Thẩm Lễ siết chặt tay ta hơn, ôm ta vào lòng, khẩn thiết, nhưng trẫm chỉ muốn có con với nàng. Ta để mặc hắn ôm chặt, ánh mắt thanh tỉnh nhìn ngọn nến đối diện đang chập chờn. Và rồi, một cơn gió nhẹ thổi qua, nến tắt, chúng ta sẽ không bao giờ có con với nhau. Hoàng hậu nương nương tự xin vào lãnh cung đã bước ra, đây là một sự kiện lớn. Trong hậu cung, cuộc chiến tranh giành Phượng ấn một mất một còn suốt 3 năm qua cứ thế nhẹ nhàng trở về với chủ nhân ban đầu khiến cho các phi tần khác trông như một trò hề. Tại tiền triều, những lão cáo vốn đang chờ đợi chiếu chỉ phế hậu để đưa nữ nhi mình lên ngôi đã bị một cú đòn trời giáng khiến cho các đại thần trở thành những chú hề. Do đó, không tránh khỏi sự xôn xao và tranh cãi không ngớt. Những tấu chương chất đống như tuyết rơi trên án thư của Thẩm Lễ. Trong đó, có người nói hoàng hậu vốn không có lỗi lầm lớn, hiền minh đại lượng, ngôi hậu và phượng ấn vốn dĩ là vật về chủ cũ. Cũng có người nói, hoàng hậu không có con, đông cung vô hậu, ngôi hậu và phượng ấn nên tìm chủ nhân sáng suốt khác. Trong số đó, hăng hái nhất không ai khác chính là thế gia đại tộc đứng sau Hứa Diễm Nhi. Nàng ta vốn là cô nhi, không có chỗ dựa, dễ kiểm soát và nghe lời lại đang mang thai, là ứng cử viên hoàng hậu tốt nhất. Đương nhiên, còn có phe cánh của phụ thân ta, đứng đầu là Lễ bộ thượng thư nhưng người họ ủng hộ không phải là ta, mà là Tống Minh Tuyết. Vì chuyện này, ông ấy còn đặc biệt gặp ta một lần, chỉ nói, đời này con đã định trước không có con cái, mà Minh Tuyết lại là muội muội ruột của con. Một người vinh thì cả hai vinh, một người tổn hại thì cả hai đều tổn hại, không nên để người ngoài chiếm tiện nghi. Ông ta nói đầy đạo lý, nhưng lại không hề hỏi nữ nhi ruột của mình ở lãnh cung 3 năm sống có tốt không, có nhớ nhà không. Cũng phải thôi, dù sao ông ta có rất nhiều con cái. Huống chi, ta chậm rãi mở lời, nghe nói 1 tháng trước phụ thân vừa có cháu trai trưởng. Tính ra, hẳn là trưởng tử của người ca ca thứ kia. Thân mẫu của hắn chỉ là một tỷ nữ đã sớm qua đời, người ca ca đó biết mình ở trong phủ sẽ không có tiền đồ nên đã sớm nhập ngũ. Hiện tại, hẳn đã trở thành cái gai trong mắt của kế mẫu và kế đệ rồi. Phụ thân ta nghe vậy, đề phòng nhìn ta, con muốn làm gì? Uy hiếp ta sao? Ta bật cười. Sao có thể chứ? Dù sao đó cũng là cháu trai nhỏ của ta, đối với ta mà nói cũng là chuyện vui mà. Ta lấy ra từ trong tay áo một chiếc khóa bình an, trên đó chạm khắc hoa văn mây lành như ý, vạn sự bình an rồi đưa vào tay ông ta, cứ xem như là chút tâm ý của cô này đi. Phụ thân ta bất ngờ, có chút không dám tin, con thật sự nghĩ như vậy sao? Trước đây con thủ gia nhất mà. Ta vuốt ve hoa văn trên chiếc khóa bình an, nụ cười dịu dàng. 3 năm qua, mỗi người trong số họ đều con đàn cháu đống, mỗi người đều có huyết mạch thân thiết. Chỉ có ta cô quả một mình, lẻ loi đơn độc. Thật sự, con vui mừng khôn xiết. Ông ấy vừa rời đi, Thẩm Lễ đã đến. Những ngày này, hắn hầu như ngày nào cũng ở lại Phượng Loan cung của ta. Uổng công ngày trước chấm muốn xử lý những kẻ này thì nàng lại ngăn cản, cuối cùng họ còn chẳng bằng những thần tử xuất thân hàn môn biết ơn nghĩa báo đáp. Hắn bất bình trước mặt ta, suốt cả chồng tấu chương này, chỉ có họ là còn nhớ đến những điều tốt đẹp nàng đã làm khi nâng đỡ họ. Ta cầm một miếng điểm tâm đưa đến miệng hắn, liếc qua chồng tấu chương trên bàn đầy vẻ không bận tâm, mỉm cười, thần thiếp vốn dĩ cũng không màng ngôi vị hậu này, chỉ cần có thể ở bên cạnh bệ hạ thì đó đã là phúc phần lớn nhất của ta rồi. Ngôi hậu nếu trao cho các tỷ muội khác, ta cũng rất vui lòng. Hắn cắn vào miếng điểm tâm như chút giận vì ta không chịu phấn đấu, chấm vất vả hết lòng mưu tính cho nàng không thể nào tranh giành một chút sao? Sao nàng không học theo Nguyên phi, Ninh phi, tranh đấu và chiếm đoạt một chút cho mình đi? Ta sững sờ, vẻ mặt mơ hồ, nhưng thần thiếp nói vốn là sự thật. Thần thiếp chỉ muốn được ở bên cạnh bệ hạ thôi. Lần này, đến lượt hắn lại đỏ ửng vành tay như thổi niên thiếu. Hắn quay đầu xé nát tấu chương đàn hạc, ta không xứng làm hậu, nàng chỉ được cái nói những lời sảng bậy. Đúng lúc đó, các công nhân bên cạnh ta bưng đồ đạc lũ lượt bước vào. Mama nhìn thấy Thẩm Lễ, do dự một giây rồi vẫn bẩm báo, nương nương, lại bị trả lại rồi hả? Ta không thay đổi sắc mặt, căn dặn, vậy thì cất giữ đồ đạc cẩn thận đi. Cái gì thế? Thẩm Lễ tiện miệng hỏi. Mama ngay lập tức đáp, hiện tại Nguyên phi và Ninh phi trong cung đều đang mang thai, hoàng hậu nương nương không yên lòng, đích thân đến kho để chọn những món tẩm bổ thượng hạng gửi sang. Nhưng hai vị nương nương lần nào cũng từ chối, mỗi lần. Thẩm Lễ nhướng mày, sắc mặt trầm xuống đôi chút. Mama cảm thấy mình lỡ lời, vội vàng quỳ xuống. Ta xua tay, bà ta cùng những người khác mới lui đi. Nhưng Thẩm Lễ đã nổi giận, đập tay xuống bàn, trong mắt các nàng ta còn có hoàng hậu không?
Hết lần này đến lần khác từ chối không nhận, công khai làm mất thể diện của hoàng hậu, chẳng lẽ còn cho rằng hoàng hậu sẽ hãm hại vài bào thai sao? Ta cười khổ, các muội muội đều mang máu mủ ruột thịt của mình, đương nhiên sẽ cẩn thận hơn, là ta đã làm không đúng, ta đa sự rồi. Nhưng các nàng ta đều là máu mủ ruột thịt, còn con của ta thì sao? Cái gai chôn sâu trong lòng Thẩm Lệ lại bị cào thêm một chút. Hắn luôn mắc nợ ta, hắn lạnh mặt cười khẩy, một lũ vô ơn bội nghĩa, lại dám ỷ vào việc hoàng hậu vô tử mà thất lễ như thế. Há chẳng biết con của trẫm chính là con của hoàng hậu. Hoàng hậu mãi mãi là đích mẫu của chúng. Hắn giận dỗi bỏ đi, ta cũng không hỏi hắn đi đâu, chỉ nhìn sắc trời, rồi nói với mama đến hỏi nên xử lý những món đồ tầm bổ kia như thế nào. Dù là mùa xuân, nhưng trời vẫn còn giá lạnh. Trên đường phố Kim Lăng chắc chắn lại có thêm nhiều người khổ cực rồi. Vậy hãy đổi những món đồ này thành lương thực, rồi trần cháo đi. Đi đường xa vạn dặm đến Kim Lăng, được sưởi ấm thân thể một chút cũng tốt. Ngày thứ hai, toàn thể các phi tần vốn luôn kính trọng mà xa lánh ta, nay đã sớm đứng chờ bên ngoài cung ta để thỉnh an. Hứa Diễm Nhi cười khiên cưỡng. Tống Minh Tuyết đầy vẻ chiến thắng trong tầm tay. Các phi tần khác thì cẩn trọng hơn, nhận tất cả những thứ ta ban thưởng mà không quên tạ ơn. Nghe nói Thẩm Lệ đã về cung và phát ra tin tức, đế hậu đồng lòng. Dù hoàng hậu vô tử, nhưng ai có thể được hoàng hậu chọn để nuôi dưỡng dưới gối thì người đó sẽ là thái tử. Lời này vừa thốt ra, chấn động cả tiền triều lẫn hậu cung. Trong đó không phải không có người phản đối, nhưng lúc này Thẩm Lệ đã không còn là Thẩm Lệ của ngày mới lên ngôi nữa rồi. Những lời phản đối đó chẳng qua chỉ là uổng công làm cho mình thêm một tội khi quân mà thôi. Hứa Diễm Nhi gần như nghiến răng nghiến lợi, bệ hạ và tỷ tỷ tình thâm nghĩa trọng, muội muội thán phục. Nhưng rõ ràng những ngày tháng lưu đày đó nàng ta cũng theo cùng Thẩm Lệ. Giờ đây nàng ta khó khăn lắm mới mang thai lần nữa, khó khăn lắm mới sắp đánh bại Tống Minh Tuyết, nhưng lại chỉ vì sự xuất hiện nhẹ nhàng của ta. Không cần nói một lời nào, kẻ thế thân do nàng ta cất công lựa chọn đã trở thành quân cờ bị bỏ, ngôi hậu và vị trí chữ quân chỉ còn cách nàng ta và đứa con một bước, lại sắp tan thành mây khói. Nàng ta làm sao có thể cam tâm? Ta thương xót vuốt ve khuôn mặt nàng ta, an ủi, muội muội cần gì phải an ủi ta, muội dung mạo không hề suy giảm, còn ta đã hao mòn nhiều năm rồi, sau này e rằng phải làm phiền muội chăm sóc bệ hạ nhiều hơn cho tỷ rồi. Nghe vậy, nàng ta đột ngột ngẩng đầu. Hôm trước ta đột ngột xuất hiện, nàng ta không nhìn kỹ, vì thế nàng ta không thấy ta có gì thay đổi, nhưng giờ nhìn kỹ, nàng ta dễ dàng phát hiện ra, khóe mắt và thái dương ta đã có dấu vết của năm tháng. Con đường lưu đày đó, Thẩm Lệ đổi tuổi thọ lấy sinh mạng, ta làm sao có thể may mắn tránh khỏi? Chỉ có nàng ta những năm nay làm quý phi, dùng bột ngọc trai đắp mặt, sữa bò tắm rửa mới giữ được nét xuân. Cho nên ta cũng đã già đi rồi. Trong mắt nàng ta, một tia sáng rực vụt qua. Nàng ta hăm hở quay người rời đi. Tống Minh Tuyết hừ lạnh, cái thá gì chứ, kiêu ngạo cái gì mà kiêu ngạo? Nàng ta liếc nhìn ta, đợi bổn cung sinh hạ hoàng tử, ngươi hẳn phải hiểu nên chọn ai rồi chứ? Nàng ta chí khí đắc ý, đến lúc đó con ta thành thái tử, tiện nhân kia thất bại thảm hại, ngươi liền giả chết nhanh chóng cút ra khỏi cung. Từ nay về sau bổn cung làm hoàng hậu, ngươi làm thứ dân, sống chết không gặp lại nhau. Nàng ta ôm bụng cười ngông cuồng, ta cúi đầu cũng nhẹ nhàng sờ lên bụng mình, khẽ nói, được thôi. Có lẽ cả cung không ai ngờ rằng Thẩm Lệ những ngày này ngày nào cũng ngủ lại trong cung của ta, nhưng ta và hắn lại chưa từng chung phòng. Lúc đầu ta lấy cớ mệt mỏi, đến kỳ kinh nguyệt để từ chối. Nhưng sau này hắn nhìn thấy những dấu vết thời gian và những vết sẹo do quãng đường lưu đày để lại trên người ta, hắn cũng tận nước đẩy thuyền, không đề cập đến chuyện đó nữa. Những vết sẹo đó nếu là lúc trẻ còn có thể khiến người ta thương xót, nhưng thời gian trôi qua, chúng ngày càng dữ tợn, chỉ khiến người ta cảm thấy chướng mắt. Ta thở dài, bệ hạ nên đi tìm Bạch muội muội đi. Thẩm Lệ khựng lại, kinh ngạc nhìn ta, sao nàng biết? Rõ ràng lúc đó hắn đã không để ta nhìn rõ Bạch Chỉ Nhu mà đã kéo người đi. Sau đó còn lệnh cung nhân giữ kín bí mật, không cho phép ta nghe được bất kỳ tin tức nào, sợ rằng ta sẽ để bụng chuyện này. Nhưng ta không để bụng. Dung nhan dễ phai tàn, đừng nói là bệ hạ không thích, ta cũng không thích, mà Bạch muội muội lại giống ta lúc ban đầu, đó chẳng phải là ơn trời thương xót bệ hạ và ta sao? Dù biết ta đại lượng yêu hắn thấu xương, nhưng nghe lời ta nói, Thẩm Lệ vẫn vô cùng bất ngờ, nàng thật sự nghĩ như vậy. Ta đương nhiên đáp, trước đây nàng ấy đã được bệ hạ sủng ái, vì lý do của ta mà bị lạnh nhạt trong cung, thực sự là tai họa vô cớ, có lỗi gì đâu. Huống chi tấm lòng của bệ hạ vĩnh viễn ở nơi ta làm sao có thể để bụng. Hòn đá trong lòng Thẩm Lệ rơi xuống, như một niềm vui bất ngờ, đúng, dù người khác thế nào, nhưng trong lòng trẫm mãi mãi chỉ có một mình hoàng hậu. Minh Nguyệt, lấy được thê tử như nàng, phu quân còn cầu mong gì hơn? Hắn vừa nói, Mama đột nhiên bước vào, trên mặt lộ vẻ hoảng hốt, nương nương, không hay rồi. Cung điện của Bạch mỹ nhân đột nhiên bị cháy, lửa bốc lên ngùn ngụt, giờ đang hỗn loạn lắm ạ. Nếu không nhờ Ninh phi nương nương kịp thời đi ngang qua cứu giúp, e rằng đã lành ít dữ nhiều rồi. Cái gì? Giọng Thẩm Lệ vang lên. Mama thành thật đáp, tỷ nữ bên cạnh Ninh phi nương nương đang đứng ngoài điện, chỉ nói Bạch mỹ nhân và Ninh phi nương nương đều bị kinh hãi, đến xin bệ hạ sang xem sao. Cam Ninh điện ngày đêm có người canh giữ, Chỉ Nhu sao có thể? Thẩm Lệ nghe vậy nhấc chân vội vã bước ra ngoài, đột nhiên nhớ ra điều gì đó, quay đầu nhìn ta, muốn nói lại thôi. Minh Nguyệt, chấm. Ta hiểu rõ, hai vị muội muội bị kinh sợ, bệ hạ nên sang xem sao. Những chuyện còn lại, thần thiếp là hoàng hậu, đương nhiên sẽ xử lý gọn gàng. Thẩm Lệ cuối cùng cũng thoát khỏi sự ràng buộc, mỉm cười quay người. Minh Nguyệt, chấm biết nàng sẽ không so đo. Yên tâm, chấm chỉ đi xem một chút, lát nữa sẽ quay lại ngay. Nhưng hắn đã không về suốt đêm đó. Nghe nói, hắn vừa đến nơi, Bạch mỹ nhân yếu đuối đã ảo vào lòng hắn, khóc nức nở không ngừng. Hứa Diễm Nhi càng ra sức kể lể nỗi lòng thay cho người tỷ muội tốt của mình, ai nghe cũng cảm động. Thẩm Lệ đương nhiên chẳng còn bận tâm đến chuyện gì khác, vội vàng ôm mỹ nhân vào lòng an ủi. Ai cũng nói, đêm đó, Bạch mỹ nhân vừa bị thất sủng đột ngột lại một bước lên trời, không chỉ được phục sủng, mà còn được thăng lên vị tần, có thể nói là phong quang vô hạn. Ngay cả Hứa Diễm Nhi, người có quan hệ tốt với nàng ta cũng nhận được thêm không ít sự quan tâm của thiên tử. Điều này khiến Tống Minh Tuyết giận đến mức lại đập vỡ cả căn phòng đầy bình hoa. Đồ tiện nhân, toàn là tiện nhân, đây là việc ngươi làm cho bổn cung đó hả? Sao bọn chúng có thể sống lại từ cho tàn nhanh như vậy chứ? Ta ôm tiểu hoàng tử viết chữ, thờ ơ nói, cũng chỉ là phục sủng thôi, dù sao ngươi cũng chẳng mất mát gì. Cũng đúng, hiện tại ngôi vị thái tử do ta quyết định, mà ta lại có giao dịch với nàng ta. Bạch Chỉ Nhu và Hứa Diễm Nhi dù có được sủng ái đến mấy, đến lúc nàng ta thành hoàng hậu, chẳng phải vẫn ngoan ngoãn bị nàng ta xử lý sao? Lòng nàng ta yên tâm hơn một chút, nhìn đám trẻ con đang vây quanh ta, khinh miệt, một đám ngu ngốc, còn tưởng rằng cứ mở miệng đưa con đến thì ngôi vị thái tử là có thể tranh giành được hay sao? Đợi bổn cung lên làm hoàng hậu, một đứa cũng không tha. Nàng ta bất mãn vì sao lời nói của Thẩm Lệ vừa thốt ra, tất cả các hoàng tử trong cung đều tự nguyện được gửi đến chỗ ta để nuôi dưỡng. Điều này rõ ràng là có ý lấy lòng ta, chỉ mong con cái mình có thể được ta yêu thích, được ghi danh dưới tên ta và do ta nuôi dưỡng. Biết đâu một ngày nào đó sẽ lật mình. Thành thật mà nói, làm như vậy khó tránh khỏi việc đắc tội Tống Minh Tuyết và Hứa Diễm Nhi. Nhưng vạn nhất thì sao?
dù sao cũng tốt hơn là bị kẹt giữa con của hai sủng phi, trở thành bia đỡ đạn chứ. Tống Minh Tuyết khinh thường điều này, coi thường và không hề để mắt, bởi vì con của nàng ta đã chào đời. Nàng ta và Hứa Diễm Nhi cùng lúc lâm bồn. Ngày sinh nở, Bạch Chỉ Nhu bám giết lấy Thẩm Lệ, bắt hắn phải canh giữ bên ngoài Tùy Ngọc Cung. Còn ta, thân là hoàng hậu, đương nhiên chỉ có thể kiểm tra mọi sơ hở, túc trực bên cạnh Tống Minh Tuyết không rời. Điều khác biệt là, đứa bé của Hứa Diễm Nhi thuận lợi chào đời, là một hoàng tử. Thẩm Lệ đại hỉ, Tùy Ngọc Cung ngập tràn tiếng cười vui. Trong khi đó, Tống Minh Tuyết lại bị khó sinh, băng huyết, đang rơi vào lần danh sinh tử. Lúc đầu nàng ta không tin ta, điên cuồng hét lớn, cút ra ngoài, ai biết ngươi có làm trò gì không, chỉ muốn cướp con và hại chết ta. Bệ hạ đâu rồi? Ta muốn gặp bệ hạ, ta muốn bệ hạ ở bên cạnh ta. Đáp lại nàng ta chỉ là giọng nói run rẩy của cung nhân dưới trướng. Ninh Phi nương nương vừa mới hạ sinh hoàng tử, bệ hạ lúc này đang túc trực bên cạnh Ninh Phi nương nương. Ngươi chúng nô tỳ phái đi mời đều bị chặn lại rồi à? Ngươi ở bên trong nói cái gì? Tống Minh Tuyết run rẩy hỏi. Cung nhân quỳ xuống, cắn răng, nói bệ hạ mừng vì có hoàng tử, ra lệnh hôm nay không cho phép bất kỳ ai đến quấy rầy. Chuyện bên người cứ để hoàng hậu nương nương trông coi. Mí mắt Tống Minh Tuyết giật giật, dù là người kiêu căng ngang ngược đến mấy khi nghe thấy câu nói này cũng chìm vào sự tĩnh lặng chết chóc hồi lâu. Từ nhỏ nàng ta đã không chịu thua, chưa bao giờ cho rằng mình thua kém người khác. Ta có thể làm hoàng hậu, nàng ta tất nhiên cũng có thể. Hứa Diễm Nhi và Bạch Chỉ Nhu có thể khiến Thẩm Lệ nhớ thương, nàng ta còn là người được Thẩm Lệ nhìn lớn lên cơ mà, đương nhiên tình cảm cũng sâu đậm hơn họ nhiều. Thật sự đến lúc phải chọn một trong hai, ta thì nàng ta không chắc 10 phần, nhưng Hứa Diễm Nhi và Bạch Chỉ Nhu thì nàng ta lại không thể sao? Sự thật chứng minh, không thể. Người mà nàng ta tự nhận là có tình yêu chân thật đã giáng cho nàng ta hai cái tát bằng sự thật. Cơn đau đẻ dữ dội ập đến. Bà đỡ kinh hãi, mau đưa nước vào, e rằng không phải khó sinh mà là băng huyết rồi. Trong cơn mơ hồ, nàng ta nghe thấy có người xin ý kiến ta, nương nương, việc này. Giọng ta quả quyết, bổn cung chỉ cần mẫu tử bình an. Nàng ta không những không chết còn sinh ra một hoàng tử. Khi mở mắt ra, trong ánh mắt nàng ta đã bớt đi vẻ kiêu căng mà thêm vào một chút trầm ổn. Ta bế đứa bé đến trước mặt nàng ta. Nàng ta nhìn đứa bé và lên tiếng, Tống Minh Nguyệt, bổn cung nhất định phải làm hoàng hậu, nhi tử bổn cung nhất định phải là thái tử. Nàng ta cứ tưởng mình sẽ được toại nguyện, nhưng việc lập thái tử lại bị trì hoãn hết lần này đến lần khác. Đứa bé của Hứa Diễm Nhi được đặt cách cho phép tự mình nuôi dưỡng, những hoàng tử còn lại đều được nuôi dưỡng trong cung của ta. Trước mặt người khác, Thẩm Lệ chỉ nói rằng các hoàng tử đều còn nhỏ, mọi việc có thể chờ đợi thêm. Sau lưng, không ai có thể đoán được tâm tư của Thẩm Lệ, nhưng có một điều có thể khẳng định, đó là dù ở trước hay sau người khác, ta vẫn là hoàng hậu được Thẩm Lệ kính trọng nhất. Chúng ta phu thê đồng lòng đến mức hắn đêm say mê trong vòng tay Bạch Chỉ Nhu và những mỹ nhân khác. Ngay cả một số việc triều chính cũng do ta xử lý. Nhiều lúc hắn nắm tay ta cảm thán, có hoàng hậu ở đây, chậm mới có được khoảnh khắc thở phào nhẹ nhõm. Từ đó, trong hậu cung và tiền triều, ta nhận được sự tin tưởng độc nhất vô nhị từ Thẩm Lệ. Bạch Chỉ Nhu và Hứa Diễm Nhi nhận được ân sủng tột cùng. Hứa Diễm Nhi thậm chí còn sờ lên búi tóc đen nhánh của mình cười duyên, tỷ, nếu không có ân sủng, dù có làm bao nhiêu việc cho bệ hạ cũng chỉ là công dã tràng, khác gì đám nô tài dưới trướng đâu. Bạch Chỉ Nhu đi theo cười ngông cuồng. Tống Minh Tuyết vì điều này mà giận run người. Trong một đêm tối bình thường, nàng ta tìm đến ta, tay cầm thanh kiếm, phía sau là Tâm Phúc. Ngươi có biết không, hai tiện nhân kia đã bao vây Long Tuyển cung rồi. Đó là năm thứ 5 kể từ khi ta rời khỏi lãnh cung. Bởi vì bệnh căn đã mắc phải từ những năm lưu đày nơi khổ lạnh, cộng thêm việc đắm chìm trong thử sắc ngày đêm sau này, Thẩm Lệ cuối cùng cũng đổ bệnh. Việc này khiến tiền triều và hậu cung vốn chỉ bình lặng trên bề mặt nay lại hoàn toàn xé toạc ra, lộ rõ những âm mưu quỷ quyệt bên trong. Ta, thân là hoàng hậu, bị đẩy ra tuyến đầu, thay mặt xử lý núi công việc triều chính chất đống. Việc lập chữ quân cũng trở nên rầm rộ. Các triều thần xuất thân Hàn Môn kiên quyết cho rằng ta đã nhận được mệnh lệnh từ bệ hạ, rằng người ta chỉ định chính là thái tử, đương nhiên mọi việc phải do ta quyết định. Các thế tộc vẫn không chịu để ta làm chủ, hiện nay Ninh Quý phi nương nương được bệ hạ ân sủng nhất, nên là người hiểu rõ tâm tư bệ hạ nhất. Hơn nữa Lục hoàng tử từ nhỏ đã thông minh hơn người, làm thái tử có gì không được. Còn ta đang ngồi trước giường Thẩm Lệ, cẩn thận đút thuốc cho hắn. Bên cạnh là Bạch Chỉ Nhu, đây cũng là ý muốn của hắn. Càng lúc mê man, hắn càng nắm chặt tay Bạch Chỉ Nhu không buông, miệng gọi tên ta. Nhưng khi nghe thấy giọng ta thật sự, hắn lại mơ hồ. Hắn nói, Minh Nguyệt, nàng phải canh giữ bên cạnh trẫm, có nàng canh giữ thì trẫm mới an tâm hơn. Ta ôn tồn nói, thần thiếp ở đây mà. Chúng ta ngó lơ việc hắn đang nắm lấy cổ tay non nớt của Bạch Chỉ Nhu. Bởi vì phần lớn thời gian, hắn đều hôn mê bất tỉnh, căn bệnh tích tụ lâu ngày khiến hắn đau đớn vô cùng. Nhưng chuyện thái tử vẫn chậm trễ không định. Hắn không đề cập, ta không hỏi. Thế nhưng không hỏi, sẽ có người khác hỏi. Lúc đó, sẽ không còn là lời lẽ ôn tồn nữa. Ví dụ như lúc này, Hứa Diễm Nhi cuối cùng cũng không ngồi yên được. Liên kết với các đại thần thuộc thế tộc huy động binh lính, bao vây Long Tuyển cung. Nói là lấy quốc sự làm trọng, nhất định phải buộc Thẩm Lệ đưa ra người kế vị, nhưng hành động đó giống như bức cung. Tống Minh Tuyết đương nhiên không đồng ý, nhất là phía sau nàng ta là phe phái của phụ thân ta, Lễ Bộ thượng thư. Nàng ta ngạo nghễ, phụ thân ta đã nói rồi, sẽ liên hợp tuần phòng doanh để bình định cung biến. Sau đêm nay, đế hậu băng hà, thất hoàng tử tự nhiên sẽ là thái tử. Ta không bất ngờ khi họ không muốn cho Thẩm Lệ thêm cơ hội sống sót, nhưng hậu băng hà. Ta lẩm bẩm, ngẩng đầu lên. Nàng ta cười lạnh, ngươi sẽ không thật sự nghĩ rằng bổn cung sẽ cho ngươi giả chết rời cung chứ? Nhổ cỏ tận gốc, ngươi không chết, vậy chẳng phải tương lai thái hậu còn có phần của ngươi sao? Chỉ dựa vào ngươi cũng xứng sao? Nàng ta vung kiếm chém xuống, Tống Minh Nguyệt, ngươi đừng trách ta, phải trách ngươi đã chết tâm chết trí với Thẩm Lệ. Ngay cả khi hắn đối xử với ngươi như vậy, ngươi vẫn không oán không hối, vậy thì ngươi chỉ có thể chết. Nàng ta hoàn toàn không sợ chuyện này bại lộ, bởi vì người theo sau nàng ta chính là chỉ huy tuần phòng doanh. Đây là người mà phụ thân nàng ta, hay cũng là thân phụ của ta, đã một tay cày kéo từ tầng lớp Hàn Môn lên. Một người như vậy, chỉ cần cho hắn chút ân huệ, hắn sẽ chết tâm tận tụy, thề sống chết trung thành. Phụt, máu tươi lan ra, tiếng kêu thảm thiết vang lên. Mặt ta bị văng vài giọt máu, đỏ tươi, nhìn Tống Minh Tuyết đổ gục trong vũng máu. Ta thở dài, La chỉ huy, chẳng qua chỉ là ơn một bữa cơm, hà tất phải vì bổn cung mà làm đến mức này. Vị chỉ huy tuần phòng doanh phía sau nàng ta rút kiếm ra, quỳ xuống, thần năm xưa lên kinh ứng thí, đói rét khổ sở, may nhờ có một bát cháo nóng của hoàng hậu nương nương mà cứu được mạng. Những năm qua, dù đã đỗ võ trạng nguyên, vẫn thường được nương nương nâng đỡ, thần xin thể chết trung thành với nương nương. Không, không chỉ có thần. Hắn cất cao giọng, những huynh đệ nói rằng được nương nương ban ân những năm qua, đều tôn nương nương làm người dẫn đầu, tuyệt đối không có hai lòng. Các ngươi, Tống Minh Tuyết ho ra máu không ngừng, không thể tin nổi nhìn cảnh tượng này. Nàng ta không thể ngờ rằng ta ở thâm cung lâu ngày lại có thể liên lạc với người ngoài cung, nhưng thực ra cũng chẳng cần liên lạc. Chẳng phải như lời nàng ta nói sao? Một người như vậy, chỉ cần cho một chút ân huệ sẽ cảm kích rơi nước mắt, thề chết trung thành.
Vì thế, mỗi năm vào đầu đông cuối xuân hoặc là các cử nhân lên Kim Lăng ứng thí, hoặc là những người nghèo đến Kim Lăng lập nghiệp, luôn có người uống qua bát cháo nóng đó. Nếu có thành tựu, tự nhiên sẽ có người chép tên tuổi gửi đến trước mặt ta, hoặc là án binh bất động, hoặc là được giao trọng trách để ta quyết định. Nếu không thành công, thì cũng coi như làm việc thiện tích đức một lần. Sao lại không vui chứ? Nhưng ngươi không phải đã chết tâm, muốn giả chết rời cung, sống chết không gặp lại hắn sao? Tống Minh Tuyết không cam lòng. Ta lau vết máu trên mặt, tùy tiện vuốt chiếc khăn bên cạnh nàng ta, không thể không nhắc nhở muội muội ngu ngốc này, đã là sống chết không gặp lại. Vậy thì ai nói, chỉ có thể là ta chết hắn sống. Tống Minh Tuyết mở to mắt kinh hoàng. Nàng ta đã chết vì sự ngu xuẩn. Vốn dĩ theo kế hoạch, nàng ta có thể sống sót. Là một Tây cung thái hậu không có thực quyền, cuộc sống ấm no không lo nghĩ. Nhưng ngàn lần không nên, vạn lần không nên là nàng ta đã không biết đủ, toan tính giết ta để trừ hậu họa. Cho đến khi nàng ta chút hơi thở cuối cùng, ánh mắt ta lạnh băng, từng bước đi ra khỏi cung điện, nơi đó đã sớm lửa cháy bập bùng, đao lạnh giáp nặng, binh đao sắc bén chờ sẵn. Tất cả lặng im lắng nghe lệnh của một mình ta, sinh mẫu của thất hoàng tử, Nguyên quý phi, Tống Minh Tuyết, vì mưu nghịch cùng Ninh phi, đã chết trong cung biến. Bổn cung đột ngột mất đi đích muội, lòng đau như cắt. Tuy nhiên, nghịch thần vẫn còn đó, thánh thượng gặp nạn, bổn cung không thể ngồi yên nhìn. Toàn thể tướng sĩ lập tức cùng bổn cung tiêu diệt nghịch thần, cứu lấy thành giá. Giáp trụ va chạm, phát ra âm thanh lạnh lẽo, cùng với đó là giọng nói lạnh lùng của chủ nhân, xin thề sống chết đi theo hoàng hậu nương nương. La chỉ huy tiến lên, nương nương, Nguyên phi đã chết, e rằng phe lễ bộ thượng thư cũng sẽ phản loạn, chi bằng diệt trừ luôn cả bọn họ. Không, ông ta sẽ không. Ta khẳng định chắc chắn. Hắn ta không hiểu vì sao. Ta khẽ nghiêng đầu, hắn ta theo ánh mắt ta nhìn về phía đó. Chỉ thấy trong bóng tối của cung điện, một đứa trẻ mặt mày tái nhợt đang trốn ở đó. Nó là do ta nuôi lớn. Ta ôn tồn gọi, như mọi khi, Húc Nhi, lại đây. Thẩm Húc, tên của thất hoàng tử nhi tử của Tống Minh Tuyết. Trong cuộc cung biến, Hứa Diễm Nhi kéo theo đứa con của mình, nhìn ta với vẻ tự cao và căm phẫn. Tống Minh Nguyệt, ngươi nghĩ ngươi là cái thá gì? Dựa vào đâu mà bổn cung cũng không rời không bỏ hắn, nhưng hắn lại chỉ để tâm đến một mình ngươi, ngay cả đứa con đầu tiên của bổn cung bị ngươi hãm hại, hắn cũng sống chết không tin. Ngay cả ân sủng này, nàng ta oán độc nghĩ đến khuôn mặt của Bạch Chỉ Nhu, cũng chỉ vì khuôn mặt có vài phần giống ngươi. Nàng ta không cam tâm mình rõ ràng sinh ra trong gia đình nghèo khổ nhưng lại có một dung mạo xinh đẹp. Không cam tâm mình rõ ràng có dung mạo xinh đẹp nhưng lại gặp phải Thẩm Lệ cao quý làm hoàng tử. Không cam tâm mình rõ ràng đã gặp Thẩm Lệ nhưng lại trơ mắt nhìn Thẩm Lệ và ta phu thê ân ái. Dù có như vậy cũng đành chịu. Nhưng oái oăm thay, ta lại không được phụ thân yêu thương, là một tiểu thư xa cơ, cũng chẳng hơn gì nàng ta. Đã như vậy, vậy thì dựa vào đâu mà mọi thứ tốt đẹp đều là của ngươi? Ngôi vị thái tử là của nhi tử bổn cung, ngôi vị thái hậu cũng phải là của bổn cung. Nàng ta khoát tay ra lệnh, bắt giữ lấy hết bọn chúng cho bổn cung. Thật nực cười, nàng ta tưởng rằng mình được một chút sủng ái là có thể một tay che trời sao? Nàng ta có được sủng ái, ta có được quyền lực. Một khi đã nắm giữ quyền lực, làm sao có thể để nàng ta có cơ hội phản công ta? Vì thế, lời nàng ta vừa dứt, đội ngự lâm quân bên cạnh nàng ta im lặng như tờ. Nàng ta sững sờ, có chút hoảng loạn, thúc giục, các ngươi đừng ngây ra đó làm gì, còn không mau bắt giữ người, đợi nhi tử bổn cung làm tân hoàng, các ngươi đều là công thần. Đầu lĩnh ngự lâm quân không chút thay đổi biểu cảm, nhìn nàng ta bị binh lính áp giải, giúp một phi tần xúc phạm hoàng hậu, mưu nghịch bệ hạ, không phải là công thần mà là nghịch thần. Kết quả của nghịch thần chỉ là tính sổ sau này, chứ không phải là thăng quan tiến chức. Nhưng bệ hạ đang bệnh nặng, việc có thể làm việc cho hoàng hậu nương nương mới chính là chính thống. Đó mới là công thần thật sự. Đương nhiên, những con bài mà các thế tộc đại thần trao cho nàng ta cũng không phải là giả, chỉ là chưa kịp nghe lệnh của nàng ta đã bị ngầm giải quyết hết rồi. Hiện tại, ở nơi này, người đứng trước mặt nàng ta, tên là Tống Minh Kỳ. Người ca ca thứ của ta. Long Tuyền cung đang bị bao vây, mở ra một lối đi cho ta. Ta ngó lơ tiếng gào thét của Hứa Diễm Nhi, đi ngang qua Tống Minh Kỳ, ung dung nói, ca ca, huynh sẽ vất lên như diều gặp gió, cháu trai nhỏ của bổn cung cũng sẽ được bình an suốt đời. Nghe thấy 4 chữ bình an suốt đời, hắn ta khựng lại, thần, đa tạ nương nương. Ta không nói gì, đẩy cửa bước vào. Bên trong, Bạch Chỉ Nhu đang quỳ xuống trong sợ hãi. Ta bước đến trước mặt Thẩm Lệ, hắn mở trừng đôi mắt nhưng ngay cả việc nói cũng trở nên khó khăn. Thấy ta, hắn thở phào nhẹ nhõm, Minh Nguyệt, cuối cùng thì nàng vẫn là người quan tâm chậm nhất. Ninh phi mưu nghịch, tội đáng chết vạn lần, uổng công chấm từng nghe lời mê hoặc của ả mà do dự về việc chọn thái tử, giờ xem ra, giao đại cục này cho nàng đánh vác thay chấm mới là đúng đắn. Hắn bật lộn giơ cao tờ thánh chỉ trong tay. Mực trên đó đã cũ kỹ, hẳn đã được viết từ nhiều năm trước. Thứ duy nhất còn mới, có lẽ là dấu ngọc tỷ chưa kịp khô. Và điều đáng chú ý nhất, không gì khác hơn là khi chấm lâm nguy, chư thần đều nghe theo lệnh của hoàng hậu. Trong đó, đương nhiên bao gồm cả việc chọn thái tử. Hắn cũng không phải là không muốn chọn nhưng những năm qua hắn chìm đắm trong tử sắc, người duy nhất hắn quen thuộc là lục hoàng tử của Hứa Diễm Nhi. Oai oăm thay, lựa chọn này vĩnh viễn không thể xảy ra nữa. Vậy thì những hoàng tử còn lại đều đang được nuôi dưỡng bên cạnh ta. Nói về sự thấu hiểu, ta chỉ đứng sau hắn, ai dám đứng đầu. Quan trọng hơn là, lần này ta không màng nguy hiểm, đích thân đến cứu giá. Điều này đã xóa sạch hoàn toàn tia nghi kỵ cuối cùng trong lòng Thẩm Lệ, một vị hoàng đế. Minh Nguyệt, nàng và chấm là phu thê đồng lòng, nhất định sẽ nghĩ cho chấm, nghĩ cho Giang Sơn của chấm, chấm rất yên tâm. Việc có nghĩ cho hắn hay không, khó mà kết luận. Việc có phải Giang Sơn của hắn hay không, khó mà nói. Ta nhấc tờ thánh chỉ lên. Nghe hắn than thở, năm xưa lưu đày nơi khổ lạnh, chấm đổi tuổi thọ lấy sinh mạng, những năm qua đau đớn không chịu nổi, vì sao nàng lại chỉ già đi một chút mà lại bình an vô sự? Hắn chỉ cảm thán vận may của mình không tốt. Còn ta sửa lại cổ áo cho hắn, mỉm cười rạng rỡ, bệ hạ, người đoán xem. Nụ cười này vẫn ôn nhu, thậm chí dịu dàng như nước nhưng lại toát lên một vẻ quỷ dị khó lường. Thẩm Lệ đột nhiên có một dự cảm chẳng lành. Người đâu, phụt. Hắn ho ra một ngụm máu tươi, bị sặc mà ho không ngừng. Ta yên tâm lắng nghe tiếng hắn càng dãy dụa càng không thể thoát ra, trong lòng vô cùng đau xót. Giống như cô nương ngây thơ năm xưa, đang giận dỗi, bệ hạ, ngươi phụ lòng ta muốn cùng người sống chết không gặp lại. Còn ai chết ai sống, ngươi đừng hỏi. Rầm, cánh cửa bị đẩy tung. Các đại thần được thông báo về biến cố bất ngờ, vội vã đổ xô đến giữa đêm, chứng kiến cảnh tượng này. Ninh phi nương nương đang được sủng ái tôi cùng bị áp giải trong tình trạng thê thảm, miệng không ngừng nguyền rủa. Bạch Chỉ Nhi kia thì run rẩy quỳ rạp trên mặt đất. Còn trên giường, thiên tử đã thổ huyết mà chết, mắt mở trừng không nhắm. Hoàng hậu mũ phượng áo khoác, tay cầm thánh chỉ, đang ngồi trang nghiêm ở vị trí trung tâm nhìn xuống họ, khóe môi khẽ nhếch lên, các ái khanh, các vị đã đến rồi. Hoàng hậu, sao lại là người? Cảnh tượng này khiến cả phe Ninh phi lẫn phe Nguyên phi đều không thể tin nổi nhưng sự thật lại bày ra trước mắt. Ninh phi mưu nghịch, mưu đồ cướp ngôi chữ quân, gây ra cung biến, đáng thương thay Nguyên phi lại vô tội mà chết thảm trong loạn lạc này.
Bệ hạ càng thêm kinh sợ quá độ, sau khi vội vàng giao phó hậu sự thì băng hà ngay tại chỗ. Ninh Phi, ngươi tội đáng vạn chết. Ta từng lời từng chữ bày tỏ sự đau xót tột cùng. Phụ thân ta là người đầu tiên bác bỏ, đừng diễn trò đó. Minh Tuyết làm sao có thể chết được? Phe Ninh Phi vốn là thế tộc, từ trước đến nay đều khinh thường ta. Hoàng hậu, có phải ngươi vừa ăn cướp vừa la làng không? Ta giơ thánh chỉ lên, ta có di chiếu của bệ hạ. Ai mà biết được thật giả? Chắc chắn bệ hạ bị ngươi giết, thánh chỉ này cũng là do ngươi ngụy tạo. Hứa Diễm Nhi không cam tâm, gào thét. Ta nghiêng đầu, ngươi có bằng chứng gì không? Phải rồi, có bằng chứng gì chứ? Hoảng loạn, chợt nhìn thấy Bạch Chỉ Nhu đang quỳ rạp dưới đất, liền lớn tiếng. Lúc đó trong điện, Bạch Tần đang hầu hạ bên cạnh bệ hạ, nàng ta cũng có mặt, nàng ta có thể làm chứng. Bạch Tần, ngươi nói đi, có phải là sự thật không? Câu nói này như một cọng rơm cứu mạng. Các đại thần thế tộc lập tức hùa theo. Bạch Tần nương nương, hiện tại vương công đại thần đều có mặt, ngươi cứ nói sự thật, tự nhiên sẽ không ai dám làm gì người. Bạch Chỉ Nhu là tâm phúc của Hứa Diễm Nhi, ngay cả người này cũng do họ tìm cho Đương nhiên biết mình nên đứng về phía nào. Quả nhiên, khi được nhắc đến, nàng ta run rẩy một chút. Run sợ ngẩng đầu lên, nhìn ánh mắt của Hứa Diễm Nhi và các đại thần thế tộc, nuốt nước bọt, mở lời mà hoàng hậu nương nương nói, hoàn toàn là sự thật. Lời vừa dứt, một sự im lặng chết chóc bao trùm lên trong không gian. Giây tiếp theo là tranh cãi vang trời khắp nơi. Giả dối, đồ tiện nhân, ngươi dám nói dối, bổn cung sẽ giết ngươi. Chắc chắn là do hoàng hậu uy hiếp. Bạch Tần nói dối. Tống Minh Nguyệt, đừng hòng làm lung lay Giang Sơn. Nhưng Bạch Chỉ Nhu vẫn tiếp tục nói, bệ hạ trước đó đã nói, ngươi kế vị do hoàng hậu quyết định. Ngươi nói, cả đời này chỉ tin một mình hoàng hậu. Ngay lúc nãy cũng nói như vậy. Trong ván cờ, quân cờ nhỏ bé nhất, dễ bị chi phối nhất đã đột nhiên thay đổi bất ngờ, khiến ván cờ vốn đang dao động bị lật ngược hoàn toàn. Không ai bận tâm đến một quân cờ nhỏ bé, cũng giống như không ai để ý rằng những ngày nàng ta bị giam giữ trong điện, đó thực chất không phải là lần đầu tiên xảy ra hỏa hoạn. Trước lần Hứa Diễm Nhi cứu nàng ta đã trải qua một lần bị đầu độc, 2 lần vô tình rơi xuống hồ nước. Không ai biết nàng ta đã sống sót bằng cách nào, cũng không ai biết ai đã cứu nàng ta. Đương nhiên, sẽ không ai nghĩ rằng quân cờ nhỏ bé này lại bất ngờ trở mặt vào phút chót. Hoặc là, ngay từ khoảnh khắc nàng ta bước ra khỏi cánh cửa cung điện đó đã được lệnh án binh bất động rồi. Cuối cùng ta cũng đã lên làm thái hậu, mặc dù tất cả mọi người đều phản đối nhưng ai bảo bổn cung nắm giữ binh quyền trong tay chứ? Ngự Lâm quân, tuần phòng doanh vây kín từ phía. Những lão cáo đang gào thét ta làm lung lay Giang Sơn, là yêu hậu quấy loạn cũng chỉ có thể ngậm bồ hòn làm ngọt mà im lặng. Ngươi có thể lập thái tử, lập tân đế nhưng chúng ta tuyệt đối không nghe lệnh. Việc này không cần họ phải lo, bởi vì hóa giải bọn họ cũng đơn giản như hóa giải một lũ khỉ vậy, chỉ cần đẩy đổ cái cây đang lung lay là được. Cũng giống như niềm tin đang lung lay của họ. Vì vậy, ta ung dung dắt một đứa trẻ ra khỏi đám đông, mỉm cười nói, thất hoàng tử Thẩm Húc, từ nhỏ đã thông minh và cực kỳ hiếu thảo, xứng đáng là ứng cử viên thái tử tốt nhất. Khung cảnh ồn ào bỗng im lặng như tờ, phụ thân ta không thể tin nổi. Ông ấy không ngờ rằng ta sẽ chọn nhi tử của Tống Minh Tuyết. Ông ấy luôn giữ sự đề phòng và thành kiến với ta, nhưng ta vô tội dắt đứa bé. Minh Tuyết là đích muội của bổn cung, Húc Nhi lại là đứa con do bổn cung nuôi lớn, bổn cung sao có thể không nhận người thân được? Phụ thân, người và bổn cung cũng là người thân ruột thịt mà. Vậy thì làm sao người có thể không đứng về phía con đây? Cứ như vậy, có sự ủng hộ của thần tử xuất thân Hàn môn, lại có thêm sự hậu thuẫn của phe phụ thân ta, các thế tộc kia muốn phản đối cũng chẳng còn tác dụng gì nữa. Năm Tân Minh thứ 13. Đế băng, hoàng hậu Tống Minh Nguyệt đưa hoàng tử Thẩm Húc lên ngôi. Cũng vì tân đế còn nhỏ tuổi, lấy thái hậu làm tôn, buông rèm nhiếp chính, thay vua xử lý việc triều chính. Sau đó 10 năm, ta độc chiếm đại quyền, không khác gì thiên tử. Còn về lý do tại sao lại là 10 năm, có lẽ là vì năm thứ 11, tiểu hoàng đế mà ta tận tay nâng đỡ đã cứng cáp hơn, cái mặt nạ ngây thơ, nhút nhát bị xé toạc. Nó ỷ vào phụ thân ta, ngươi hiện là thừa tướng, cũng là ngoại tổ phụ của nó, dám thách thức ta. Ngươi đã giết mẫu thân của trẫm, 10 năm nay lại can thiệp vào triều chính khắp nơi. Hôm nay trẫm phải trừ hại cho dân. Họ Tống kia, ngươi tội đáng vạn chết. Kế mẫu cũng cuối cùng tìm được cơ hội, nữ nhi đáng thương của ta, đồ tiện nhân nhà ngươi. Ta bật cười, nếu là 10 năm trước, nền móng ta còn chưa vững chắc, có lẽ vẫn phải mượn sức của Tống gia, nhưng đây đã là 10 năm sau rồi. 10 năm này, ngoài việc không có danh xưng thiên tử, ta có khác gì thiên tử? Phụ thân ta và Thẩm Húc lại nghĩ rằng ta chỉ biết tham lam hưởng lạc, cũng không nhìn xem hậu phương của họ đã sớm bị người kế huynh của ta, người nhi tử ruột và cũng là cứu cứu ruột của họ đoạt mất từ lâu. Trước khi thất bại, tiểu hoàng đế không cam lòng, ngươi không thể giết trẫm, không có trẫm, ai có thể làm hoàng đế con rối cho ngươi? Sao lại không có người chứ? 3 năm ở lãnh cung, ta đã để Thẩm Lệ tự do phát huy, vì thế có rất nhiều đứa trẻ đã ra đời. Nó không muốn làm, thì còn có rất nhiều người muốn làm. Chẳng phải đó sao? Nó vừa bị bắt giữ thì đã có vài vị hoàng tử vượt đêm đến gặp ai ra. Sáng sớm ngày thứ 2, vị tân thiên tử đã bắt đầu đăng cơ. Năm đó là Lạc Ninh thứ 10. Thừa tướng Tống Chi Kiểm mưu phản, thánh giá bị tập kích, tân đế băng hà, thái hậu Tống Thị đại nghĩa diệt thân. Trừ dòng dõi của Tống Minh Kỳ người có công cứu giá, bình an vô sự. Những người còn lại trong gia tộc Tống gia đều bị chu di, lưu đày, không một ai sống sót. Cùng năm đó, cửu hoàng tử, hoàng nhi thứ 9 của tiên đế, vừa tròn 10 tuổi, lên ngôi. Lại 8 năm trôi qua, ta hoàn toàn nắm giữ triều cục. Tây cung thái hậu, thân mẫu của thiên tử bắt đầu có chút bất mãn. Nhi tử ta là thiên tử, nàng ta một người cô quả không con, không có ngoại tộc dựa dẫm, dựa vào đâu mà độc chiếm đại quyền? Ngay cả bổn cung là thái hậu, cũng phải sống trong ấm ức. Phải nói rằng, tân thiên tử là một người con hiếu thảo. Nó quả quyết muốn buộc ta buông quyền, đến hoàng tự để kết thúc phần đời còn lại. Thái hậu đã già rồi, cũng nên thoái vị đi thôi. Và rồi bị ta một cái phất tay, thoái vị theo cách vật lý ngay tại chỗ. Đầu nó lăn lông lốc đến chân Tây cung thái hậu. Nàng ta sợ hãi đến phát điên ngay tại chỗ. Cảnh tượng thảm khốc khiến một loạt hoàng tử vốn đang dục dịch lại trở nên ngoan ngoãn hơn. Tất cả họ đều ra sức chứng minh rằng mình sẽ rất nghe lời, thậm chí là nghe lời nhất. Ngôi vị hoàng đế này, họ có thể đảm nhận, nhưng khi kết quả được công bố, cả triều đình và dân chúng đều kinh ngạc. Bởi vì người được chọn làm thiên tử lần này là chính ta. Ta chợt nhớ đến lời phụ thân ta trước khi chết, ông ấy trăm mối không thể giải, đời này ngươi không có con cái, tại sao nhất định phải tranh giành? Dù có tranh thắng thì được gì, sau khi ngươi chết chẳng phải vẫn là người khác chiếm tiện nghi sao? Tống Minh Nguyệt, rốt cuộc ngươi muốn gì? Ta chậm rãi sửa lại ống tay áo hơi xộc xệch, cười khẩy, chỉ cầu một sự công bằng mà thôi. Con đường lưu đày đó là ta và Thẩm Lệ cùng nhau đi qua, Giang Sơn vạn dặm này cũng là ta và hắn cùng nhau gây dựng nên. Vậy dựa vào đâu, hắn làm hoàng đế có tam cung lục viện, còn ta lại chỉ có thể bị giam hãm một nơi, tìm nữ nhân nuôi con cho hắn. Thẩm Lệ, cả ngươi và bọn họ đều quá đáng lắm rồi. Oai oăm thay bổn cung lại thù rất dai, các ngươi đã muốn khinh thường bổn cung thì bổn cung tự nhiên lấy oán báo oán.
Huống chi, bổn cung cũng đã chết rồi, chuyện sau khi chết thì có liên quan gì đến bổn cung? Vị trí này ở ngay đây, kẻ thắng làm vua, người tài giỏi nắm giữ. Bổn cung là kẻ thắng, chỉ xứng làm vua. Vì vậy, năm Ninh Lạc thứ 18. Tống Minh Nguyệt trừ khử nghịch thần, gạt bỏ mọi ý kiến phản đối của quần thần, khoác lên người long bào, đăng cơ làm hoàng đế. Ngày hôm đó, trời quang mây tạnh, mây chiều rực rỡ. Tám phương chúc mừng, 10 phương thần phục. Chấm, cuối cùng cũng đứng trên vạn người. Hết chuyện. Trân trọng cảm ơn mọi người đã ủng hộ chúng mình. Nếu thấy chuyện hay, mọi người cho mình xin một like, một lượt theo dõi hoặc bình luận chia sẻ nha. Chúc mọi người nghe chuyện vui vẻ ạ.